Cô giáo mầm non xuyên không thành bé gái 5 tuổi. Ràng buộc hệ thống thu hồi phế liệu. Thừa lúc chủ nhà bỏ trốn, lèn đến nhặt đồ hời. Bình hoa thời Khang Hy giá 10.000 tệ. Có bán không? Nhẫn ngọc thời Càn Long 5.000 tệ, có bán không? Câm miệng, đừng có hỏi từng cái một nữa. Đồ của ngày hôm nay cái nào bán cái nào không? Tôi sẽ nói riêng sau. Đừng nhắc nhở nữa. Vâng thưa chủ nhân. Ngươi không có chức năng quét sao? Kiểu quét một cái là thu đi tất cả ấy. Mở chức năng này cần trả 50 tệ. Có mở không? Đắt thế. Là dùng một lần hay dùng được vĩnh viễn? Chủ nhân xin hãy yên tâm. Sau khi mở có thể sử dụng vĩnh viễn. Nhưng mỗi lần dùng cần trả 10 tệ. Ngươi không phải hệ thống thu hồi rác, mà là hệ thống trấn lột thì có. Giá thu hồi thấp thảm hại. Làm cái gì cũng thu phí. Ngươi đúng là kẻ hám tiền. Mau quét đi, trời sắp sáng rồi. Vâng thưa chủ nhân. Sau khi thu hết tất cả, Tiểu Trúc liền đi ngủ. Sáng sớm hôm sau, Tôn Tam Nương đến nhà bếp trước. Nghĩ bụng cả nhà ăn xong bữa sáng rồi mới về nhà mình. Ai ngờ 4 bức tường nhà bếp trống trơn. Đến một viên phân chuột cũng không còn. Nhà nó ơi, xảy ra chuyện lớn rồi. Chuyện gì mà hốt hoảng thế? Sáng ra tôi định đi nấu cơm, thì thấy nhà bếp bị dọn sạch bách rồi. Đến một thanh củi cũng không còn. Tối qua trước khi ngủ vẫn còn tốt mà. Hứa Vĩnh Thuận cùng vợ đến nhà bếp kiểm tra. Cái này cũng dọn sạch quá rồi. Họ lại chạy vào trong phòng, cũng trống rỗng y hệt. Đừng đánh tiếng, không phải việc của chúng ta. Gọi Tiểu Trúc dậy, thu dọn đồ đạc rồi mau về nhà thôi. Tôi gọi Tiểu Trúc đi ngay đây. Từ lão thái thái thấy con trai con dâu mới sáng sớm đã về. Có chút khó hiểu. Sao về sớm thế? Chắc là chưa ăn sáng nhỉ? Bà nội Từ lão thái thái vốn trọng nam khinh nữ. Thậm chí còn chẳng thèm ngước mắt lên. Cha à, việc làm con nhờ cha hỏi thăm có tin gì chưa? Bây giờ là xã hội mới rồi. Các nhà máy đều đang tuyển công nhân. Ta vừa mới nghe ngóng được. Nhà máy dệt và nhà máy cơ khí gần nhà mình đều đang tuyển người. Một lát nữa ăn cơm xong, hai vợ chồng các con hãy đi đăng ký đi. 3 đứa con trai cũng đi luôn. Cơ hội hiếm có đấy. Sợ là chậm trễ sẽ hết suất mất. Anh cả của Tiểu Trúc, Hứa Đại Phú 17 tuổi. Anh hai Hứa Đại Hữu và anh ba Hứa Đại Lực 15 tuổi. Chị cả Hứa Tiểu Yến 13 tuổi. Chị hai Hứa Tiểu Mai 10 tuổi. Tiểu Trúc nhỏ nhất, vừa mới 5 tuổi. Sau khi cả nhà ăn sáng xong, Từ lão gia tử liền dẫn các cháu đến nhà máy đăng ký. Vấn đề công việc đã được giải quyết thuận lợi. Từ lão thái thái ở nhà trông nom kim đàn nhà con trai thứ hai. Tiểu Trúc không dám lảng vảng trước mặt bà nội. Để tránh bị mắng, cô bé một mình trốn vào trong phòng kiểm kê kho chứa. Đúng là đồ cổ có giá trị thật. Chớp mắt một cái là mình đã thành người giàu có rồi. Đơn thuốc làm đẹp 10 vạn tệ. Đại lực hoàn 10 vạn tệ. Dao rửa nước 50 vạn tệ. Không có món nào rẻ hơn chút sao? Cứ thế này thì con chẳng còn động lực kiếm tiền nữa đâu. Gạo 10 tệ một cân. Bột mì 10 tệ một cân. Màn thầu 1 tệ một cái. Màn thầu bên ngoài mới có 1 xu một cái. Giá trong thương thành cao gấp 100 lần bên ngoài. Đúng là lũ cướp bóc thổ phỉ mà. Lúc ăn cơm trưa, cả nhà quây quần đông đủ. Nghe nói bây giờ trường học ai cũng có thể đi học, không phân biệt nam nữ. Chính là dạy chữ cho những người nghèo khổ như chúng ta. Chiều nay tôi sẽ dẫn Tiểu Yến và Tiểu Mai đi hỏi thử. Nếu họ nhận thì cho hai đứa đi học 2 năm để biết con chữ. Tôi còn nhỏ thế này cũng chẳng đi làm được. Nhà nó thế sao? Đúng vậy, ngày trước muốn biết chữ cũng chẳng có nơi nào mà học. Thời đại mới rồi, cho bọn trẻ đi học hết đi. Đám con cái vịt rời thì học hành cái gì? Phí tiền, lớn lên rồi cũng đi lấy chồng thôi. Có tiền đó thà để dành cho con trai cưới vợ còn hơn. Bà nội, cho các em gái đi học đi ạ. 3 anh em cháu đều đi làm rồi, có thể tự kiếm tiền cưới vợ. Mấy đứa bay còn nhiều chỗ phải dùng tiền lắm. Xem Kim Đàn mới có mấy tuổi kìa. Sau này những chỗ cần dùng đến tiền còn nhiều lắm. Kim Đàn là con nhà chú hai mà. Liên quan gì đến nhà con chứ? Không lẽ chúng con còn phải nuôi nó à? Một lát nữa gửi nó về đi. Đừng có hở chút là nhét nó sang bên này, vợ lão đại. Mày có ý gì hả? Đây là cháu nội tôi. Tôi thích nuôi đấy. Thích nuôi thì sang nhà chú hai mà nuôi. Lúc phân gia đã nói rõ là cha mẹ theo chú hai mà sống.
Lúc chia tiền bọn họ còn lấy thêm một phần, đồ bất hiếu. Thế này là không muốn phụng dưỡng tuổi già rồi. Uổng công nuôi các người rồi. Cha mẹ muốn ở với chúng con cũng được thôi. Con sẽ sang nhà chú hai, đòi lại số tiền và gian nhà đã chia thêm kia. Lúc đầu đòi thêm một gian phòng chính là để phụng dưỡng cha mẹ lúc già. Lão đại, con nói gì đi? Cha mẹ, con sẵn lòng phụng dưỡng hai người. Nhưng anh em ruột cũng phải tính toán rõ ràng, số tiền và gian nhà cho thêm đó phải lấy lại. Lúc phân gia đã viết rõ ràng minh bạch rồi. Không thể cứ để chú hai chiếm hời mãi được. Nhà chúng con cũng còn một gia đình lớn phải lo nữa. Chúng tôi ở với chú hai, tiền bạc nhà cửa đều đã chia xong hết rồi. Không đời nào trả lại đâu. Hai nhà chỉ cách nhau một bức tường thôi. Tôn Tam Nương hướng về phía vách tường nhà bên cạnh hét lên. Chú hai, vợ chồng chú sang đây ngay. Mang đồ đạc chăn màn của cha mẹ đi đi. Nếu không muốn phụng dưỡng thì cứ nói thẳng ra. Chúng ta sẽ đi tìm lãnh đạo đơn vị của các người, viết lại thỏa thuận phân gia. Đừng có tham lam chiếm hời không biết đủ. Anh cả, chị dâu, lúc phân gia đã nói rõ rồi, tiền phụng dưỡng và nhà cửa chúng em đúng là có lấy thêm. Sau này cha mẹ cứ để chúng em lo. Mấy ngày nay cha mẹ nhớ cháu nội nên mới sang đây ở vài hôm thôi. Chỉ cách nhau một bức tường thôi mà. Cha mẹ nhớ cháu. Anh sẽ để 3 đứa cháu của chú đến nhà chú ở vài ngày. Đừng có làm khổ người già mãi. Vâng, nghe lời anh cả. Lão nhị, nếu chú thật sự không muốn nuôi cha mẹ thì cứ nói thẳng. Chị và anh cả của chú không phải người vô lý. Chúng tôi có thể phụng dưỡng cha mẹ đến lúc cuối đời, nhưng những thứ chú lấy dư ra thì phải nôn ra hết. Không thể vừa hưởng lợi vừa không chịu trách nhiệm. Thế thì sẽ bị người đời đàm tiếu đấy. Chị dâu, chúng em nhất định sẽ hiếu thuận với cha mẹ. Cha mẹ, hai người cứ yên tâm ở với nhà lão nhị. Nếu họ không hiếu thuận thì cứ bảo con. Con sẽ tìm đến lãnh đạo đơn vị của bọn họ. Được rồi, chúng tôi ở với lão nhị rất tốt. Không cần các anh chị phải lo hão. Từ lão nhị đưa cha mẹ về nhà mình. Tiểu Trúc cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Cô bé thật sự sợ ông bà nội cứ ăn vạ không chịu đi. Sau một hồi ồn ào buổi trưa, buổi chiều Tôn Tam Nương định dẫn hai con gái đến trường học đăng ký. Mẹ ơi, con cũng muốn đi. Chị cả và chị hai đều đi học rồi. Con ở nhà một mình sợ lắm. Con cũng muốn đi học. Tiểu Trúc ngoan, con còn nhỏ quá. Trường học không nhận đâu, đợi 2 năm nữa mẹ nhất định sẽ đưa con đi. Mẹ, con biết đếm mà, 1, 2, 3, 4. 99, 100. Chúng ta cứ đến hỏi giáo viên xem có được không đi. Con xin mẹ đấy ạ. Tiểu Trúc nhà ta thông minh quá. Con học đếm từ ai vậy? Con thấy tiên sinh dạy tiểu thiếu gia đếm số, nên đứng bên cạnh học lỏm ạ. Cha, con giỏi không? Nhà nó này, hay là dắt con bé đi cùng luôn đi, chứ ban ngày mà gửi con sang chỗ cha mẹ anh cũng không yên tâm. Bác ơi, tôi muốn đăng ký cho các cháu đi học. Phải tìm ai để làm thủ tục ạ? Cứ đi vào trong là thấy chủ nhiệm giáo dục rồi. Văn phòng đó do ông ấy quản lý. Sau khi cảm ơn, Tôn Tam Nương dẫn các con đi về phía văn phòng. Chào chủ nhiệm, tôi muốn đăng ký cho các cháu đi học. Không biết bây giờ còn kịp không? Đứa trẻ này còn nhỏ quá. Đợi thêm 2 năm nữa đi. Giáo viên xinh đẹp ơi, em biết đếm ạ. Còn biết chữ nữa, cô cho em đi học đi mà. Vậy em đếm thử xem, đếm được đến bao nhiêu? Tiểu Trúc không hề do dự, đếm một hơi đến 100 luôn. Ái cha, con bé này giỏi thật đấy. Đã đếm được đến 100 rồi cơ đấy. Được rồi, cô sẽ viết một tờ giấy. 2 tuần nữa khai giảng, 3 chị em các em đều đến nhé. Cảm ơn cô, một đứa trẻ một học kỳ là 1 đồng 5 hào. Ngày khai giảng mang tờ giấy này đến báo danh, rồi nộp tiền là được. 4 mẹ con liên tục cảm ơn, vui vẻ rời khỏi trường học. Mẹ ơi, giờ chúng con có cơ hội đi học rồi. Phải học hành cho thật tốt đấy. Nhớ rõ chưa? Đến dạ mẹ. Chúng con biết rồi ạ. Đi thôi, ra chợ xem thử. Mua ít thịt, tối nay chúng ta gói sủi cảo ăn. 3 chị em lập tức vui mừng khôn xiết. Họ đã thèm thịt từ lâu rồi. 4 mẹ con mua sắm ở chợ xong liền đi về nhà. Cha các con đâu rồi? Cha đi gánh nước rồi ạ. Ước gì nhà mình khoan được cái giếng bơm thì tốt biết mấy. Sẽ không cần ngày nào cũng ra ngoài gánh nước nữa. Cái đó đắt lắm mẹ ơi. Tiền lương 1 tháng của mẹ và cha em là chỉ vừa đủ để khoan một cái giếng thôi. Chúng ta dùng nước tiết kiệm một chút. Tiền khoan giếng đủ để mua phiếu nước trong bao nhiêu năm rồi. Mẹ ơi, đợi sau này thư thả hơn, nhà mình vẫn nên tự khoan một cái giếng cho nó tiện ạ. Đúng vậy, sống là phải có hy vọng. Ngày mai mọi người đều đi làm rồi, sau này chắc chắn sẽ ngày càng tốt hơn thôi. Cha ơi, sau này để con đi gánh nước cho. Sức còn mạnh, không thấy mệt đâu ạ.
Không cần đâu, nếu con mà đi gánh, bà nội chắc chắn lại bắt con gánh hộ cho chú hai nữa cho xem. Cái tính thật thà của con thì không biết từ chối đâu. Chú hai của con lời chảy thay, chỉ trực chờ chiếm hơi thôi. Cô giáo nói ba chị em con đều được đi học ạ. 2 tuần nữa là khai giảng rồi đó. Đó quả là một chuyện tốt. Các con cố gắng học tập cho tốt, tương lai nhà mình cũng sẽ có người đỗ đại học. Lão đại, anh nằm mơ giữa ban ngày à? Mấy đứa con gái mà cũng đòi đi học đại học. Có mấy đồng tiền mà định đem đi đốt hết chắc. Nuôi chúng nó đến lớn rồi gả đi lấy tiền xính lễ mới là việc chính đáng. Bày đặt đi học cái gì không biết. Đó là nơi dành cho lũ hằng lỗ vốn mà thôi. Mẹ à, mẹ đừng lo lắng cho chúng con nữa. Tiểu Trúc nhà con đã biết đếm đến 100 rồi đấy. Trong khi Kim Đàn ăn cơm vẫn còn phải có người đút, nói năng thì chẳng nên lời. Không khéo là có vấn đề gì rồi cũng nên. Cái đồ thất đức nhà chị. Có ai làm bác dâu mà lại nói cháu mình như thế không? Với chính cháu ruột của mình mà. Tôi thấy đầu óc chị mới là có vấn đề đấy. Ông nói này, ông xem Kim Đàn nhà mình liệu có vấn đề gì thật không? Con bé Tiểu Trúc đó của thực cái gì cũng biết. Tự mình làm mọi việc, cái miệng thì lanh lảnh. Ngày mai bảo lão nhị và vợ nó xin nghỉ một buổi. Đưa Kim Đàn đi gặp đại phu xem thế nào. Nếu có bệnh thật thì phải chữa ngay. Đừng để lỡ dở. Tất cả là tại cưới con vợ cho lão nhị không ra gì. Đẻ ra 3 đứa con gái rồi mới có được mụn con trai này. Con gà mái còn biết đốc trứng hàng năm. Cô ta thì hay rồi, chiếm chỗ mà chẳng đẻ được quả trứng nào cho ra hồn. Gia đình Tiểu Trúc ở trong sân nghe ngóng sự tình. Tôn Tam Nương không ngờ chỉ một câu nói bâng quơ của mình mà cha mẹ chồng lại tin là thật. Thằng bé Kim Đàn thực ra chẳng có bệnh tật gì cả, chẳng qua là do được nuông chiều quá mức nên mới sinh hư mà thôi. Mẹ à, tay nghề của mẹ giỏi thật đấy. Nhân bánh thơm quá, sủi cảo ngon tuyệt cú mèo. Cả nhà đang ăn uống ngon lành. Không một ai nhắc đến việc mang sang nhà bên kia một bát. Không phải là không hiếu thảo, mà thực sự là nhà nào cũng chẳng dư giả gì. Có được chút đồ ngon thì chính mình cũng phải chắt chiêu từng chút một. Ban ngày ban mặt chốt cửa làm cái gì, phòng trộm chắc. Lão đại, mau mở cửa ra. Mau ăn đi, ăn xong rồi hẵng mở, cửa già không vội gì lúc này cả. Mẹ à, mẹ đợi một lát, con ra ngay đây, nhà lão đại. Vợ chồng anh chị cũng keo kiệt quá đấy. Làm được chút đồ ngon mà cũng chẳng biết mang sang cho mẹ với cha lấy một ít. Các người cũng keo kiệt quá rồi đấy. Đóng cửa ăn mảnh một mình, thật là bất hiếu. Mẹ à, làm gì có món gì ngon đâu. Chỉ là sủi cảo rau gói bằng cần tây ngoài ruộng thôi. Nhà lão nhị không trồng cần tây sao? Hay là để con cắt một nắm cho mẹ mang về nhé. Đồ lỗ vốn mà cũng đòi ăn sủi cảo. Kim Đàn, con gà mái già trong sân nhà cháu ngon hơn sủi cảo nhiều lắm. Mau bảo bà nội rớt gà cho cháu ăn thịt đi. Ăn thịt, ăn thịt. Cái đồ thất đức này. Con gà mái già đó còn phải đẻ trứng cho Kim Đàn. Sao mày tham ăn thế hả? Lại còn muốn ăn thịt gà. Kim Đàn, trứng gà sao thơm bằng thịt gà được. Cháu cứ khóc thêm một lúc nữa đi. Bà nội sót cháu thì sẽ hầm gà cho cháu ăn thôi. Từ lão thái thái thấy tình hình không ổn, vội vàng lùi thủi bỏ đi. Kim Đàn gọi con là đồ lỗ vốn. Cha, đồ lỗ vốn là gì à? Giống như Kim Đàn vậy, chỉ biết ăn mà không biết làm. Lại còn suốt ngày đòi đồ tốt, đó chính là đồ lỗ vốn. Vâng, nó mới là đồ lỗ vốn. Sáng sớm hôm sau, cả nhà đều đi làm cả rồi. Ở nhà chỉ còn lại 3 chị em. Các chị, mọi người có muốn kiếm tiền không? Tiểu Trúc, em có cách gì sao? Chúng ta đi nhặt ve chai đi. Sau đó mang đến trạm thu mua phế liệu để bán. Cái đó thì bán được bao nhiêu tiền chứ? Với lại sớm đã có người chuyên đi nhặt rác làm rồi. Chúng ta không nhặt ở khu dân cư, chỉ đi loanh quanh gần những nhà đại gia giàu có thôi. Đồ người giàu vứt đi chắc chắn vừa nhiều vừa tốt. Vậy chúng ta đi thử xem. Dù sao cũng không tốn vốn liếng, chỉ là hơi tốn công sức một chút thôi. 3 người ở gần nhà máy bột mì thu hoạch được mấy đôi giày rách và 2 cái vỏ kem đánh răng. Lại đi quanh đó hơn nửa ngày, đóng được một bao tải lớn mang đến trạm thu mua. Không ngờ bán được hẳn 3 hào. Số tiền này có thể mua được 30 cái màn thầu lớn đấy. Ngày mai chúng ta lại đi nhặt ve chai tiếp, cũng kiếm được khá đấy chứ. Tiểu Trúc thầm vui trong lòng những thứ mà hôm nay các chị không coi ra gì. Em ấy đều âm thầm thu vào hệ thống rồi bán đi. Chủ nhân, người nhặt toàn cái gì vậy? Chẳng có món nào đáng tiền cả. Đống đồng nát thu hồi hôm nay tổng cộng bán được 6 xu. Ngay cả 1 hào cũng không tới. Ngươi kiêu ngạo quá rồi, 6 xu không phải là tiền sao? Tài sản đều là tích cóp từng xu một mà thành đấy. Chủ nhân, kiếm tiền như vậy chậm quá.
Người phải nghĩ cách khác để kiếm tiền đi. Đây đã là cách tốt nhất mà ta có thể nghĩ ra rồi. Chẳng phải còn có rất nhiều nhà giàu sao? Chúng ta đến nhà họ tìm chút đồ đi. Là đồ vô chủ. Chúng ta lấy cũng thấy yên lòng. Nếu tùy tiện lấy đồ có chủ thì có khác gì tên trộm đâu. Đồ vô chủ đều có thể thu thập sao? Đúng vậy. Đồ vô chủ và cả đồ của kẻ xấu cũng có thể thu vào. Chúng ta gọi đây là cướp giàu cứu nghèo. Là đang làm việc thiện. Nếu ngươi có thể biết được nhà tư bản nào sắp bỏ trốn, chúng ta có thể đến nhà họ thu đồ. Được rồi tổ tông của tôi ơi. Để tôi lưu ý xem sao. Chủ nhân, người không định mua món gì trong cửa hàng sao? Tiêu xài một chút đi. Đắt quá, mua không nổi. Ta muốn một viên tẩy tùy đan. Ngươi có thể giảm giá không? Lần đầu mua hàng có thể được giảm 10%. Giảm 10% rồi cũng phải 45 vạn. Ta vẫn mua không nổi. Thôi bỏ đi, hay là mua viên đại lực hoàn vậy. Ăn xong làm việc có sức hơn. Ta vẫn nên để dành tiền mua tẩy tùy đan thì hơn. Trong phần giới thiệu có viết, vừa tẩy tùy vừa có thể tăng thêm sức lực. Hay là người bớt chút nữa đi. Hiện tại ta chỉ có 41 vạn. 40 vạn bán cho ta một viên được không? Chủ nhân, đây đã là giảm giá 20% rồi đó. Hay là người gom nốt một vạn kia cho đủ đi. Hay ta cũng phải giữ lại ít tiền để ứng phó lúc cấp bách chứ. Lỡ như có việc gì cần dùng gấp thì sao? Chốt 40 vạn đi. Hay ta là chỗ quen biết mà. Như châu chấu trên cùng một sợi dây thôi. Nếu ta mà tiêu đời thì ngươi liệu có yên ổn được không? Tiểu Trúc nhìn viên tẩy tùy đan trong tay, không chút do dự uống hết. Không lâu sau, cô bé bắt đầu chạy vào nhà vệ sinh hết lần này đến lần khác, thải ra những chất bẩn hôi thối nồng nặc. Đến cả hàng xóm láng giềng cũng bị kinh động. Nhà ai mà thất đức thế không biết. Làm cái gì mà thối thế này? Ôi trời ơi, xong mùi muốn chắc người ta rồi. Chủ nhân, tẩy tùy đan có thể thải ra tạp chất trong cơ thể, cải thiện thể chất, tăng cường sức lực. Sau này còn có thể từ từ nâng cao khả năng miễn dịch và tinh lực. Đây là một món đồ tốt có lợi lâu dài. Coi như người cũng có chút ích lợi. Không uổng công ta bỏ ra 40 vạn. Buổi tối, người lớn lần lượt đi làm về nhà. Nhà mình sao hình như có mùi gì lạ thế nhỉ? Có phải rác trong sân chưa đổ sạch không? Mẹ ơi, buổi chiều cái mùi đó giống như từ nhà bên cạnh bay sang ấy. Tụi con không dám mở cửa luôn. Sau đó thì nó tan hết rồi, đúng vậy. Con cũng ngửi thấy nữa. Chính xác là từ phía nhà chú hai bay sang đấy ạ. May mà buổi chiều tối có trận gió thổi qua. Không lâu sau thì tan sạch rồi. Ngậm máu phun người, còn dám đổ oan à? Rõ ràng là nhà các người thối hoắc. Mẹ ơi đừng để ý đến họ nữa. Chúng ta ăn cơm thôi. Ngày hôm sau, ba chị em lại vui vẻ ra ngoài nhặt ve chai. Đi đến gần nhà máy gang thép nhà họ Tề ở phía tây thành phố. Chủ nhân, tôi quét thấy được. Dưới gốc cây đại thụ bên ngoài nhà họ Tề có chôn 10 mấy cái dương. Cái này chắc là đồ không chủ nhỉ. Cũng đâu có nằm trong sân nhà họ đâu. Ngươi thu dọn mấy món đó đi. Mặt đất có bị sụp xuống không? Chủ nhân yên tâm. Bên dưới 4 cái hầm có đá chống đỡ rồi. Lấy đồ đi cũng không sao đâu. Vậy thì mau thu vào kho đi. Lúc nào rảnh thì xem sau. Vâng, thưa chủ nhân. Hôm nay ba chị em không nhặt được món đồ nào cho ra hồn cả. Họ nhìn thấy có một ông lão thu mua phế liệu đang giao vừa đi ngang qua. Người hầu nhà họ Tề nhanh chóng mang ra mấy túi đổ nát để bán lấy tiền. Đúng là người hầu nhà giàu cũng biết vun vén quá nhỉ. Một chút đổ nát cũng không nỡ vứt đi. Chúng ta cũng đừng đợi nữa. Chắc là nhà nào cũng giữ đổ nát lại để kiếm tiền rồi. Sau này em là chẳng nhặt được gì nữa đâu. Trừ khi chúng ta cũng bỏ tiền ra thu mua. Thôi bỏ đi, tiền vốn ở đâu ra chứ? Với lại chắc cũng chẳng kiếm được mấy đồng. Tiểu Yến, sáng sớm con đã dẫn các em đi chơi rông ở đâu thế? Con cái con lứa không ở nhà lo mà làm việc, chỉ biết chạy nhảy lung tung. Bà nội, củi trong nhà không còn nhiều nữa ạ. Chị cả dẫn chúng con đi nhặt cành cây về nhóm lửa. Thế con nghe được. Đứa con cái nhà nào mà lại không làm việc chứ? Vâng, thưa bà. Chúng con biết rồi ạ. Tiểu Trúc thong thả ngồi sưởi nắng trong sân, cùng hệ thống kiểm kê kho hàng. Tổng cộng có 13 chiếc dương lớn. Trong đó 10 chiếc chứa đầy những đồng bạc trắng. 3 chiếc còn lại là những thỏi vàng và vàng miếng óng ánh.
Những đồng bạc trắng này đúng là đồ tốt. Ngươi mà còn trả giá thấp nữa là ta không bán cho ngươi đâu. Đây là loại tiền tệ có giá trị trên thị trường. Mỗi đồng 5 hào. Giá bán rất cao rồi. Thôi bỏ đi, bỏ đi. Dù sao đồ trong cửa hàng của người ta cũng không mua nổi. Không bán nữa. Trừ khi 2 đồng một chiếc thì ta mới xem xét lại. 1 đồng, tối đa 1 đồng, chốt giá. Kiểm kê xong kho hàng, Tiểu Trúc liền ra ngoài đi dạo. Từ lão thái thái vừa nhìn đã thấy Tiểu Trúc. Tiểu Trúc, qua đây với bà. Có việc gì đâu, con đang rảnh thì cũng là rảnh. Vào chơi với Kim Đàn một lát đi. Nói chuyện với nó nhiều vào nhé. Vâng ạ, Tiểu Trúc trong lòng không tình nguyện, nhưng không dám thể hiện ra mặt. Nếu không chắc chắn sẽ bị mắng. Tiểu Trúc, chúng ta chơi đồ hàng đi. Tớ làm đại tiểu thư, còn cậu làm nha hoàn. Em không chơi đâu, các chị chơi đi. Đồ lỗ vốn, về nhà làm việc đi. Bà nội Kim Đàn mổ gà chưa à? Thịt gà có thơm không? Mổ gà ăn thịt. Cái đồ danh con này, dám trêu chọc Kim Đàn. Xem ta có đánh chết cái đồ lỗ vốn nhà ngươi không? Hứa lão thái thái đuổi theo Tiểu Trúc. Tiểu Trúc sợ hãi vội vàng chạy về nhà. Đừng khóc nữa, theo bà về nhà. Bà lấy trứng gà cho cháu ăn. Chẳng phải bà thương đứa cháu trai này nhất sao? Mổ một con gà cho đứa nhỏ đỡ thèm thì có sao đâu. Xem Kim Đàn khóc thảm thương chưa kìa. Đừng để khóc đến hỏng cả người. Nuôi gà chẳng phải là để cho trẻ con ăn sao? Bà Hứa này, bà đừng có mà tiếc rẻ. Các người nói thì nhẹ nhàng lắm. Sao nhà các người không mổ gà mà ăn thịt đi? Sao cái tâm lại xấu xa thế không biết? Kìa, bà nói gì lạ vậy? Trẻ con nhà tôi có thèm ăn đâu. Kim Đàn nhà bà là giống cha nó. Vừa lười vừa tham ăn. Hơn 5 giờ chiều, những người lớn đi làm về lần lượt trở về. Cha mẹ và các anh của Tiểu Trúc cũng đã bước vào cửa. Chẳng mấy chốc, nhà bên cạnh đã truyền đến tiếng khóc của Xuân Hoa và Đông Nguyệt. Hai cái đồ nợ đời này, dám ở sau lưng đánh Kim Đàn của ta. Xem ta có đánh chết các ngươi không. Ngày mai ta sẽ tìm mồi lái đến bán sạch các ngươi đi. Bán Đông Nguyệt đi, Đông Nguyệt là xấu nhất. Tiểu Yến, Xuân Hoa, tại sao họ lại bị đánh vậy? Hình như là lén đánh Kim Đàn mấy lần bị bà nội phát hiện ra. Nhà nó ơi, ông qua xem thử một chút đi. Đừng để đánh hỏng cả đứa nhỏ. Lão nhị, nhà chú làm cái gì vậy? Làm gì mà ầm ĩ thế? Hàng xóm láng giềng đang nhìn cả kìa. Đại Hoa, dạy dỗ vài câu là được rồi. Cứ mãi không thôi thế này thì ra thể thống gì? Hai con nhỏ chết tiệt này, sau này còn dám đánh Kim Đàn nữa không? Mẹ ơi, chúng con không dám nữa đâu. Còn có lần sau nữa là ta đánh gãy chân đấy. Tối nay phạt các người không được ăn cơm. Lão nhị à, bây giờ là xã hội mới rồi. Hội phụ nữ với Ủy ban dân cư quản lý việc này chặt chẽ lắm. Ngược đãi trẻ con là bị phê bình, phải làm bản kiểm điểm đấy. Em biết rồi anh cả. Không có việc gì thì ít qua lại nhà chú hai các con thôi. Tránh xa ông bà nội các con ra một chút, để khỏi bị chịu thiệt. Cha, hôm nay Tiểu Trúc còn trêu chọc Kim Đàn nữa đấy. Bà nội đuổi theo đòi đánh em ấy. May mà em ấy lanh lợi. Chạy nhanh thật đấy, có bị đánh trúng không? Không à, con chạy nhanh lắm. Bà nội không đuổi kịp con đâu. Con không dưng trêu chọc nó làm gì. Người lớn đều không có nhà. Nếu để bà nội bắt được rồi bị đánh thì oan ức biết bao. Bà nội cứ bắt con phải dỗ Kim Đàn chơi. Con không biết dỗ thế nào, nên mới hỏi cậu ta thịt gà có thơm không. Thế là cậu ta khóc ầm lên, rồi bà nội lao ra đánh con. Con thật là, rõ ràng là cố ý mà. Sau này tránh xa Kim Đàn ra một chút, bị ăn đòn vì nó. Cha không biết đâu, con không trêu chọc cậu ta cũng chẳng xong. Hễ bà nội thấy con là lại muốn con chơi với cậu ta. Bắt con làm bảo mẫu nhí miễn phí cho cậu ta đấy. Lát nữa cha sẽ qua nói với ông bà nội một tiếng. Tiểu Trúc nhà mình còn nhỏ, không dỗ dành trẻ con được đâu. Ông bớt lại đi. Chẳng lẽ không thấy hai ông bà đang lúc nóng giận sao? Đừng có mà đâm đầu vào rắc rối. Cha đừng đi. Ngày mai con sẽ không ra khỏi phòng, cũng không ra ngoài chơi nữa. Con sẽ chốt cửa thật kỹ, để bà nội không tìm thấy con. Được rồi, bà nội các con cũng đâu có ăn thịt các con được. Cứ việc gì cần làm thì làm, không cần phải cố ý tránh mặt. Có cha mẹ ở đây, không ai có thể bắt nạt các con đâu. Mẹ ơi, cơm hôm nay thơm thật đấy. Mẹ các con giỏi lắm đó. Bữa ăn nhà mình sau này chắc chắn sẽ ngày càng tốt hơn. Mẹ, con muốn học nấu ăn với mẹ. Sau này con cũng có thể vào bếp làm việc. Tay nghề này của mẹ, đứa nào muốn học mẹ cũng đều dạy hết.
Đây chính là cái nghề gia truyền đấy. Ăn xong cơm, Tiểu Trúc nắm chặt lấy một chân của anh ba hứa đại lực không buông. Anh ba, trông khâu của các anh có phải lỗi không? Em hỏi cái đó làm gì? Em muốn mua một khúc vải. Em có tiền không? Em có tiền, nói xong. Tiểu Trúc liền từ trong túi móc ra một miếng thỏi vàng nhỏ sáng lấp lánh. Ôi mẹ ơi, nhà mình phát tài rồi. Tiểu Trúc, con nói thật với cha đi. Thứ này ở đâu ra vậy? Là tiểu tiểu thư cho con ạ. Nói là để làm của hồi môn cho con. Nói với cha. Còn ai biết chuyện này nữa không? Không ai biết hết ạ. Cái này cha cứ giữ hộ con trước. Đợi con lớn lên sẽ đưa lại làm của hồi môn. Nhà mình hiện giờ vẫn còn tiền. Vàng này khoan hãy đổi ra tiền giấy. Nhờ đâu có biến cố gì. Tiền giấy cũng chỉ là giấy lộn thôi. Vẫn là vàng bạc thực tế hơn. Mua lương thực cho cha mẹ và cả nhà ăn. Con chỉ muốn cái áo may ông với quần đùi thôi. Được không ạ? Ngày mai mẹ sẽ làm cho con. Chuyện này không ai được phép nói ra ngoài để tránh rước họa. Nghe rõ chưa? Dạ con biết rồi thưa mẹ. Lúc này hệ thống vang lên bên tai, phát hiện tình báo quan trọng. Hệ thống thu thập tình báo, phản hồi kịp thời, ngăn chặn. Dưới gốc cây trong sân nhà chú hai có chôn 3 thỏi vàng, 10 đồng bạc, còn có một đôi vòng tay ngọc điền và mấy chiếc châm bạc. Có thu không? Số tiền đó phần lớn là do cha mẹ tôi kiếm được. Lúc chia gia sản đã bị họ lấy mất rồi. Chúng ta chỉ lấy đi 2 thỏi vàng và đôi vòng tay đó thôi nhé. Lấy hết đi. Tiểu Trúc cũng không nỡ lòng nào. Ngày hôm sau, Tiểu Trúc bị đánh thức trong cơn mơ màng. Tiểu Trúc, mau ra đây đi. Chúng mình chơi bóc xương dê đi. Tới đây, tới đây. Hai người thong thả đi đến dưới gốc cây liễu lớn. Dưới cây, đã có 2 cô bé hàng xóm đang đợi sẵn. Tiểu Trúc, nghe nói 2 chị họ của bạn hôm qua bị ăn đòn à? Bà nội và thím hai của em thật là nhẫn tâm. Bà nội em không thích con gái. Thím hai của em cũng vậy. Tiểu Trúc, nghe nói em sắp được đi học ở học đường rồi à? Có thật không vậy? Vâng, cha mẹ cho chị em đi à? Nói là học lấy vài chữ để không phải làm kẻ mù chữ. Thích thật đó, mình cũng muốn đi. Nhưng mẹ mình không cho. Cứ bắt mình ở nhà học làm việc nhà với bà ấy. Mẹ mình bảo sang năm mới cho mình đi. Đi học thì có gì hay chứ? Đám con cái chúng ta tương lai vẫn phải xem có lấy được chồng tốt hay không thôi. Biết chữ thì đã làm sao? Bạn xem mấy nhà giàu cưới vợ kìa. Người ta có thèm xem có học hành hay không đâu. Phải xem tướng mạo có xinh đẹp hay không kìa. Tiểu Hồng, đây là con gái nhà ai vậy? Sao mình chưa từng thấy nhỉ? Bạn chưa thấy cũng bình thường thôi. Nó là đứa con riêng mà Vương của Phụ, vợ mới cưới của Trần Đại Gia, mang theo đấy. Giờ đổi tên thành Trần Tiểu Mỹ rồi. Trần Đại Gia cưới vợ mới rồi sao? Trần Đại Gia này không đến 50 thì cũng 45, 46 tuổi rồi. Cháu nội chắc còn lớn hơn cả con bé này rồi ấy chứ. Đúng là đồ già không đứng đắn. Vương của Phụ đó chắc cũng chẳng phải hạng vừa đâu. Phải nhắc người nhà tránh xa gia đình này một chút. Không lâu sau, Tiểu Trúc lấy cớ phải về nhà làm việc, rồi chuồn về. Vừa về đến nhà đã nghe thấy tiếng hét lớn ở nhà bên cạnh. Tiểu Yến. Tiểu Yến ơi. Bà nội, có chuyện gì vậy à? Đến sao chúng mày không đi nhặt củi sớm đi? Cứ ở nhà rảnh rỗi quá rồi đấy. Chẳng biết đường mà làm việc gì cả. Chiều nay đi nhặt củi đi. Dẫn theo Xuân Hoa và Đông Nguyệt đi cùng. Đến bà nội. Cha mẹ cháu bảo rồi. Nhặt củi phải đi ra ngoài thành. Không an toàn nên không cho chúng cháu đi nữa ạ. Đợi khi nào các anh được nghỉ thì để các anh đi nhặt. Nuôi cái lũ lười biếng các cô thì có tác dụng gì chứ? Toàn là lũ ăn hại lãng phí lương thực. Một lũ ăn hại. Mấy chị em các cô đi cùng nhau đi. Đông người thì sẽ an toàn thôi. Ông nội, chúng cháu không đi đâu. Chiều nay chúng cháu còn phải ra chợ mua gà con nữa. Nuôi lớn rồi rớt lấy thịt ăn. Con lại chọc giận bà ấy làm gì? Bà ấy nói gì kệ bà ấy. Chúng ta cứ nghe thôi. Cũng chẳng mất miếng thịt nào. Bà ta không để con yên ổn. Con cũng không để bà ta thoải mái. Ai sợ ai chứ? Tiểu Trúc, cái đồ con danh vô đức này. Con dám nhắc đến chuyện rớt gà ăn thịt. Xem ta có đánh chết nhà ngươi không? Bà nội đừng giận. Tiểu Trúc thực sự không cố ý đâu. Là cha con trước khi ra ngoài đã dặn dò.
Bảo chúng con mua mấy con gà con về nuôi. Đợi đến Tết thì rớt lấy thịt ăn. Chưa đợi Từ lão thái thái tiếp tục nổi giận, đã thấy con trai thứ hai dìu vợ về nhà. Lão nhị, có chuyện gì thế này? Sao chưa hết giờ làm đã về rồi? Mẹ, Xuân Hoa đang làm việc thì bị ngất, ngã ra đó, đi khám một cái. Không ngờ là đã mang thai rồi. Thật sao? Ôi trời đất ơi, đúng là Phật tổ phù hộ mà. Mẹ, mau pha cho Xuân Hòa bát nước đường đỏ trứng gà đi. Đại phu nói bệnh gì con nghe chẳng hiểu. Chị bảo là phải thường xuyên uống nước đường mới khỏe được. Mang thai thôi mà đã làm mình làm mày rồi. Con muốn ngày nào cũng uống nước đường à? Nghĩ hay quá nhỉ, không xem lại mình là cái hạng gì. Xuân Hoa, tự đi mà pha nước đường đỏ cho mẹ đi. Trứng gà thì đừng có mơ. Chỗ đó là để dành cho kim đàn cả. Mẹ, trưa nay có bát trứng hấp không à? Đại phu nói cháu trai mẹ bị suy nhược, cần phải ăn chút đồ tốt để tầm bổ. Cái đồ đàn bà tham ăn kia, còn dám tranh đồ ăn với kim đàn à? Thứ quỷ già đó mà cô cũng dám mơ tưởng sao? Đồ không biết xấu hổ. Trong bụng con đang mang cháu trai của mẹ đấy. Lứa này chắc chắn là con trai. Sao cô biết là con trai? Cảm giác y hệt lúc mang thai kim đàn vậy. Hoàn toàn không giống lúc mang thai ba cái đứa lỗ vốn kia. Thôi được rồi bà nó ạ. Sau này mỗi ngày đưa cho vợ lão nhị một quả trứng, tầm bổ cơ thể cho tốt, để sinh cho kim đàn một đứa em trai. Hai đứa cũng có bạn có bè. Nếu năm nào cũng mang thai được thì tốt biết mấy. Không cần phải làm gì cả, chỉ việc nằm trên giường sưởi hưởng phúc thôi. Con vẫn còn tiền bán phế liệu lần trước đây. Chúng ta đi ra chợ xem thử đi. Mua mấy con gà con về nuôi nhé. Mỗi nhỡ bà nội có hỏi thì cũng có cái để giải thích. Với lại nuôi mấy con gà, lớn lên rồi còn có thể đẻ trứng. Chúng ta siêng năng một chút, ra phía rừng cây nhỏ đào rau dại về cho gà ăn là được. Tiểu Trúc đã muốn đi dạo chợ từ lâu rồi, nên đương nhiên là giơ cả hai tay tán thành. Ba chị em tiêu hết sạch số tiền trong tay, mua được 6 con gà con lông vàng mượt. Sau khi về nhà, Tiểu Yến liền dùng cành cây rào một cái hàng rào đơn giản để ngăn lũ gà con chạy lung tung khắp sân. Lần này chúng ta có thể dùng thịt gà làm kim đàn thèm đến phát khóc rồi. Cô bé 5 tuổi sở hữu hệ thống thu hồi rác, vô số vàng bạc châu báu các loại. Sau bữa ăn, Tiểu Trúc đang định chợp mắt một lúc thì tiếng của hệ thống vang lên trong đầu. Chủ nhân, người không thể cứ rú rú ở trong nhà mãi được, phải ra ngoài dạo quanh một chút. Nếu không thì sao mà nhặt nhạnh được đồ quý để làm giàu chứ? Chúng ta chẳng phải đã có hơn 15.000 tệ, với lại 3 hòm bằng thỏi rồi sao? Chút tiền này mà người đã thỏa mãn rồi sao? Người không muốn mua một viên mỹ dung đan để khiến mình trở nên xinh đẹp hơn sao? Ở thời đại này, xinh đẹp quá ngược lại sẽ không an toàn. Với lại con cũng đã ăn tẩy tùy đan rồi, lớn lên chắc chắn sẽ không xấu đâu. Nếu chúng ta có thêm nhiều tiền nữa thì có thể đổi được đồ của giới tu tiên, thậm chí là tinh tế nữa đó. Ngươi không tò mò sao? Tò mò chứ, nhưng con còn tò mò hơn là phải tốn bao nhiêu tiền nữa kìa. Chúng ta là đi nhặt nhạnh của hời, chứ không phải đi cướp. Cho dù có đi cướp cũng chẳng kiếm được nhiều tiền như thế đâu. Ngươi phải có niềm tin chứ. Lỡ như phát hiện ra kho báu thì sao? Cho nên nhất định phải ra ngoài đi dạo. Cứ ở ly trong nhà thì chắc chắn chẳng gặp được gì đâu. Bây giờ con ra ngoài nếu gặp nguy hiểm, ngươi có thể giúp không? Kiểu giúp miễn phí ấy. Ra ngoài một chút thì có thể có nguy hiểm gì chứ? Ngươi đừng có tự hù dọa mình. Bây giờ bọn buôn người đang hoành hành dữ dội lắm đấy. Lỡ như con bị bắt cóc thì sao? Chúng ta không đến mức xui xẻo vậy đâu. Ngài nhìn cái thân hình nhỏ bé này của con xem, một mình đi lang thang khắp phố, làm sao mà không nguy hiểm cho được? Trong cửa hàng có một đạo cụ nhân vật. Chủ nhân mở ra xem thử đi. Chủ nhân mở giao diện hệ thống. Giao diện hiện lên các hình tượng nhân vật, nam nữ già trẻ đều có đủ, có thể tùy ý lựa chọn một vai. Sau khi mua, nhấn sử dụng là có thể biến thân. Mua một nhân vật tốn 10.000 tệ, dùng một lần mất 1.000 tệ á. Chức năng này đúng là quá lợi hại. Đắt thế này, bộ người đang đùa sao? Chúng ta ở ngoài lượn lờ 10 ngày nửa tháng, chưa chắc đã nhặt được thứ gì đáng giá. Ngươi nhìn tôi xem có giống người dùng nổi món đồ đắt đỏ thế này không? Có thể giảm giá 50%, cái này thực sự rất hợp với chủ nhân. Hồi trước tôi mua hàng mạng còn được trả hàng 7 ngày không cần lý do. Đạo cụ này của ngươi cũng nên có thời gian dùng thử chứ.
Dùng thử miễn phí 7 lần thì sao? Có cần thiết không? Chất lượng đồ ở tầng 3 luôn được đảm bảo mà. Tất nhiên là cần rồi. Không thử sao biết có tốt hay không? Dùng thử thấy ổn mới nỡ bỏ tiền ra mua chứ. Ngươi cứ từ từ mà nghĩ đi. Không cho dùng thử cũng chẳng sao cả. Dù sao bây giờ cuộc sống của tôi cũng rất tốt. Tôi đi ngủ trước đây. Nhưng dùng thử 7 lần thì nhiều quá. Chỉ được dùng thử 2 lần thôi, chốt nhé. Trong đạo cụ đó ít nhất cũng có 20-30 nhân vật. Mỗi nhân vật đều có thể dùng thử 2 lần. Đủ dùng một thời gian rồi. Vậy chiều nay chúng ta đi ra ngoài luôn đi. Gấp gì chứ, hôm nay qua hơn nửa ngày rồi. Hơn nữa con ở ngoài lâu quá mẹ con sẽ đi tìm đấy. Sáng sớm mai chúng ta hãy đi. Hơn 3 giờ chiều, cha Tiểu Trúc dẫn theo 3 người con trai trở về. Mỗi người vác trên vai một bó củi lớn. Mau bỏ củi xuống rồi rửa tay đi nào. Ăn cơm thôi, chắc mệt lử rồi nhỉ? Không mệt, chỉ là đường hơi xa thôi. Đợi khi nào đó nhờ thợ mộc đóng một chiếc xe đầy lớn hơn. Mỗi lần có thể kéo được nhiều hơn một chút, đừng có liều mạng quá. Một tuần chỉ được nghỉ có một ngày này thôi. Nếu thật sự không được thì chúng ta mua ít củi. Dù sao cũng rẻ hơn đốt than. Bây giờ trời vẫn chưa lạnh. Ngoài thành ít người đi nhặt củi. Đợi đến lúc trời lạnh thì người tranh giành củi sẽ đông lên. Chủ nhật tuần sau chúng ta lại đi một chuyến nữa. Mọi người mau ăn cơm đi. Còn chưa đợi họ ăn cơm xong, Từ lão thái thái lại gọi với vào. Thằng cả có nhà không? Mẹ, có chuyện gì vậy? Chúng ta vừa đi khám về. Trong nhà hết gạo rồi. Cho mẹ mượn 2 cân. Mua xong sẽ trả ngay. Nhà mẹ vẫn còn được ăn gạo cơ à? Thật là sang trọng, chúng con toàn phải ăn bột ngô trộn rau dại đây. Thứ quỷ già đó nhà nào mà ăn cho nổi. Nhà con có 3 thằng con trai đang tuổi lớn mà ăn như thế thì sớm đã phải đi ăn xin rồi. Vợ thằng cả, chị nói năng kiểu gì thế? Là mẹ, đừng nói là mượn. Dù có lấy một ít cũng là chuyện đương nhiên. Mẹ à, tiền con và anh cả kiếm được những năm qua đều đang ở chỗ mẹ hết đấy. Số tiền đó mua gạo đủ để mẹ ăn đến lúc mất đấy. Có cần con giúp mẹ tính xem rốt cuộc là có bao nhiêu không? Phi phi phi, cái đồ ám quẻ này. Chú ấy ai đấy? Vợ thằng Hai đang bệnh nằm đó. Kim Đàn cũng đang ốm nữa. Trong nhà không có ai đi mua lương thực. Anh làm anh cả, giúp đỡ một tay thì đã sao? Thế còn cha con, ông ấy không đi mua được à? Hứa Vinh Cương là người chót rồi à? Mẹ đừng vội. Đưa tiền cho con sẽ bảo đại phú ra chợ mua. Không phải con trai không muốn ứng tiền, mà là chúng con thật sự hết tiền rồi. Chỉ đợi phát lương để mua lương thực thôi. Trong nhà ngày nào cũng húp cháo rau dại. Thế thì không cần nữa. Chúng ta tạm bợ qua bữa cũng được. Để mai tính tiếp đi, mẹ à. Ngày mai chúng con đều đi làm rồi. Làm gì còn thời gian giúp mẹ mua lương thực nữa. Chẳng lẽ ngày mai mẹ lại định tìm chúng con tiếp sao? Nhân lúc hôm nay rảnh, mau đi mua lương thực đi. Hay là nhà bà vốn không hề thiếu lương thực, mà là cố ý gây chuyện? Bà nó à, sớm muộn gì cũng phải mua. Cứ để nhà thằng cả hôm nay tiện đường mua hộ. Chúng ta cũng đỡ tốn sức. Mua 5 cân gạo cao lương và 5 cân bột ngô. Biết rồi, con sẽ bảo đại phú đi ngay. Anh cả, em cũng đi nữa, được không? Đi thôi, có đi nổi không đấy? Có cần anh bế em không? Không cần đâu, em tự đi được mà. Sau khi dặn dò cả nhà xong, Hứa đại phú và Tiểu Trúc liền ra khỏi cửa. Hai người đang đi trên đường tới tiệm lương thực. Anh cả, tiền bà nội đưa có dư đồng nào không? Cái đồ lém đỉnh nhà em. Bà nội không đưa thiếu là may lắm rồi. Làm sao mà dư được? Em muốn mua gì à? Đợi anh nhận lương rồi mua cho em. Em không có gì muốn mua hết. Chỉ là em thấy chúng ta chạy vặt không công thế này thì thiệt quá. Dù sao họ cũng là cha mẹ ruột của cha mình. Việc gì không quá đáng thì vẫn nên giúp. Như vậy họ mới để yên cho. Cha mẹ mình cũng được thanh thản. Vẫn là do ở gần nhau quá đó anh. Chúng ta đi tiệm nhà nước hay tiệm tư nhân mua lương thực đây? Có gì khác nhau sao em? Tiệm tư nhân thì rẻ hơn một chút, nhưng tiệm nhà nước thì giá cả thống nhất. Không sợ bị cân thiếu. Hai người đi tới tiệm lương thực tư nhân, mua gạo và bột ngô. Trên đường về, Tiểu Trúc cứ đòi anh trai mở túi gạo cao lương ra, rồi tự mình bốc 2 nắm nhét vào túi áo. Đây là phí chạy vặt. Tại sao lại phải làm không công chứ? Chú Hai thì ở nhà ngủ nướng, chỉ biết bắt nạt chúng ta thôi. Tiểu Trúc không cùng anh trai đi giao lương thực, mà tự mình chạy về nhà. Mẹ ơi, tối nay nhà mình nấu cháo ăn đi. Con cái mẹ vẫn là lanh lợi nhất. Tại sao phải chạy vặt không công cho họ chứ? Được, tối nay ăn cháo. Sáng thứ Hai, người lớn đều đã đi làm hết. Chị ơi, em ra gần nhà cô chơi nhé. Đến trưa con sẽ về.
Đừng chạy đi xa, bên ngoài có kẻ bắt cóc đấy Trúc Trúc. Con biết rồi mà. Chỉ ở quanh nhà cô cả thôi, không đi xa đâu. Vừa ra khỏi cửa, cô bé đã tìm một góc khuất. Lựa chọn biến thân thành một người đàn ông trung niên tướng mạo bình thường. Đúng là công nghệ cao thật đấy. Tiểu Trúc đi đến tiệm bánh bao. Trước tiên ăn 2 cái bánh bao đã. Còn bao nhiêu cái đã hấp chín tôi lấy hết. Thưa khách quan, vẫn còn 65 cái ạ. Gói hết lại cho tôi. Tiếp đó cô bé lại đến tiệm màn thầu. Tiệm bánh nướng cũng hào phóng mua sạch như vậy. Ở cửa hàng lương thực tích trữ bột mì và gạo cao lương. Rượu lương thực nồng độ cao cũng tích trữ không ít. Chẳng phải đã nói là đi dạo khắp nơi sao? Sao toàn là mua đồ thế này? Đừng vội mặt, sẵn tiện quét thử một chút xem. Mộ nhỡ gần đây có đồ tốt thì sao? Chiều nay, nhất định sẽ đi dạo qua chỗ người giàu ở và phía nhà máy. Quyết định vậy nhé, chiều nay nhất định phải đi dạo đấy. Ham chơi quá rồi đúng không? Muộn thế này mới về. Chị hai, em sai rồi. Lần sau em nhất định sẽ về sớm. Muộn gì đâu chứ. Chạy đến mồ hôi nhễ nhại thế này. Tiểu Hồng nhà bên cạnh đến tìm em mấy chuyến rồi đấy. Em có chơi gì đâu. Chỉ là chạy nhảy lung tung thôi. Hôm nay bà nội không gây chuyện gì sao? Bà mắng Xuân Hoa và Đông Nguyệt suốt cả buổi sáng. Chê họ ở nhà chỉ biết ăn không ngồi rồi. Bà già này một ngày cũng không để yên. Trước đây em chỉ thấy bà nội không ra gì. Không ngờ ông nội bề ngoài giả vờ tử tế, nhưng thực chất cũng chẳng phải hạng tốt lành gì. Em phát hiện ra chuyện gì rồi à? Em nghe thấy ông nói với bà là không thể cứ mắng lũ con gái mãi được, phải lấy lòng chúng. Như vậy sau này gả đi rồi vẫn có thể tiếp tục chăm sóc Kim Đản. Nếu chọc giận chúng quá mức, sau khi kết hôn mà chúng không màng đến em trai ở nhà đẻ nữa thì biết làm sao. Ông nội đúng là nhiều mưu mô hơn bà nội thật. Nhưng cái tính của bà nội thì sẽ không dừng lại đâu. Bà nội hống hách quen rồi, chẳng bao giờ coi chúng ta là con người cả. Chị nói xem, liệu bà nội có đối xử với chúng ta như vậy không? Bà ấy không dám đâu, mẹ sẽ liều mạng với bà ấy đấy. Và lại, nếu bà ấy thực sự dám, thì chúng ta sẽ đánh Kim Đản mỗi ngày. Thằng bé đó là cục cưng của bà ấy mà. Chẳng phải sẽ sót đến mất luôn sao? Quá chưa? Hệ thống đã không thể chờ thêm được nữa mà hối thúc Tiểu Trúc ra ngoài. Chúng ta đến nhà máy dệt và nhà máy cơ khí dạo một vòng trước đi. Chủ nhân mau chóng quét đi. Có đồ gì thì thu lại hết. Xong việc chúng ta còn phải đi nơi khác nữa. Muộn rồi. Đi một vòng quanh 2 khu nhà máy. Chẳng thu hoạch được gì. Tiểu Trúc không dám chậm trễ, không ngừng nghỉ mà chạy thẳng đến nhà máy thép. Chủ nhân, không xong rồi. Dưới lòng đất của nhà máy thép này trốn rất nhiều thuốc nổ. Phải làm sao đây? Hốt hoảng cái gì chứ? Chẳng lẽ thuốc nổ không thu hồi được sao? Thu hồi được thì xong rồi còn gì. Mau chóng thu lại rồi trực tiếp bán đi thôi. Đừng để vào kho. Chủ nhân, người hãy đi một vòng quanh nhà máy thép đi. Nơi này lớn quá, một lần quét không hết được đâu. Hay là chúng ta cũng quét luôn số thép trong kho đi. Hệ thống sợ cô hối hận, không nói hai lời, quét sạch luôn 3 cái kho. Chủ nhân, chúng ta mau đi thôi. Một lát nữa sẽ bị người ta phát hiện đó. Tiểu Trúc cũng không kịp nghĩ ngợi nhiều, vội vàng đổi hướng rời khỏi nơi thị phi này. Thuốc nổ và thép đều rất có giá trị. Chủ nhân đoán xem tổng cộng đã đổi được bao nhiêu tiền. Có giá trị đến đâu cũng sao bằng vàng bạc châu báu được. Giá trị bằng 4 thỏi vàng. Nhưng số lượng của nó rất lớn. Người có biết trong 3 cái kho đó có bao nhiêu thép không? Mau nói đi, tổng cộng là bao nhiêu tiền? 2,6 triệu tệ đó. Nhiều như vậy sao? Chúng ta nên đến nhà họ Tề vơ vét một phen. Nhà đó chắc chắn chẳng phải hạng người tốt lành gì. Không phải hệ thống nói đồ của người xấu có thể tùy ý lấy sao? Cái này gọi là cướp của người giàu chia cho người nghèo. Đợi khi nào có cơ hội thì đi xem thử. Hôm nay chắc chắn là không được rồi. Phải mau chóng về nhà thôi. Muộn quá là cả nhà sẽ lo lắng lắm. Tiểu Trúc vừa mới về đến nhà, đã nghe thấy tiếng chửi bới của Kim Đản. Cô giáo mầm non xiên thành bé con 5 tuổi, liên kết với hệ thống thu hồi rác thải. Kim Đản không ngừng chửi bới. Đồ con nhóc xấu xí, lừa đảo, đồ lỗ vốn, lớn lên sẽ đem bán sạch các người. Người mới là đồ lỗ vốn ấy.
Đồ phế vật chỉ biết ăn mà không biết làm. Còn dám nói bán chúng tôi nữa xem. Tôi sẽ đi báo đồn cảnh sát. Để cảnh sát bắt người tống vào đại lao. Kim Đàn không phải là đối thủ của Tiểu Trúc. Bị dọa cho khóc giống lên. Tiểu Trúc, nó mắng mày vài câu thì có làm sao? Mà còn dám hù dọa Kim Đàn. Đồ lỗ vốn không biết xấu hổ này. Bà phải dạy bảo Kim Đàn cho tốt vào. Nó mắng người khác tôi không quan tâm. Nhưng mắng chị em tôi là đồ. Lỗ vốn là không được. Nó mà còn dám mắng, tôi sẽ tìm cơ hội tẩn nó một trận. Tôi không tin bà có thể trông chừng nó suốt ngày được đâu. Tiểu Trúc, con nói bậy bạ gì thế? Chúng ta là người một nhà mà. Con không có nói bậy. Nếu thật sự có người dám ăn hiếp chúng con, bất kể người đó là ai, cũng đừng hòng được yên ổn. Sau này đừng có đi chọc giận Tiểu Trúc nữa. Muốn mắng thì mắng Xuân Hoa hay Đông Nguyệt ấy. Đánh bọn chúng đều không sao cả. Cái con nhóc Tiểu Trúc đó con đánh không lại đâu. Tiểu Trúc đúng là cái đồ gây họa. Nó thì không sao rồi, lại bắt chúng ta phải chịu phạt thay nó. Tiểu Trúc, đó là bậc trưởng bối. Con không được cãi lại như thế. Người khác sẽ nói con không có giáo dục đấy. Sẽ ảnh hưởng xấu đến danh tiếng của con. Danh tiếng có mài ra ăn được không? Con chẳng thèm quan tâm người ta nói gì đâu. Chính là không thèm chịu cái cục tức này của họ. Tiểu Trúc nói đúng lắm. Không phục thì chiến thôi. Đánh đến khi nào bọn họ phục mới thôi. Cha mẹ Tiểu Trúc đi làm về buổi tối. Vừa mới vào cửa, thấy cô con gái nhỏ đang ngồi đó với vẻ mặt tức giận. Hỏi Tiểu Mai mới biết là con bé vừa cãi nhau với ông bà nội. Cãi thắng rồi thì còn giận dỗi gì nữa chứ. Ông bà nội con cũng chỉ giỏi nói mồm thôi. Nếu họ thật sự dám tình kề với các con, mẹ sẽ liều mạng với họ. Trên bàn ăn, Hứa đại phu nhắc đến chuyện của tiệm lương thực. Hôm nay nói chuyện với đồng nghiệp mới biết. Hiện giờ những tiệm lương thực tư nhân đó, chính phủ thường xuyên cử người đến vận động. Có thể sẽ trở thành công ty hợp doanh, hoặc trực tiếp thu về sở hữu nhà nước. Các xưởng lớn đều đang chuyển đổi. Mấy gánh hàng rong nhỏ lẻ kia thì thật khó nói. Con đang nghĩ nếu tất cả đều bán theo giá nhà nước, chắc chắn không thể tùy tiện mua được nữa. Ước chừng sẽ có quy định mới. Chúng ta bỏ tiền ra mà còn không được tùy ý mua. Làm gì có đạo lý đó chứ. Mẹ à, chuyện này khó nói lắm. Con thấy nhà mình nên tích trữ thêm ít lương thực. Bất kể có thay đổi thế nào, trong tay có lương, trong lòng không hoảng. Dù sao đi nữa, tích trữ chút lương thực cũng không có hại gì. Thứ hai là ngày Tiểu Trúc và các chị đi học. Hôm nay chỉ đơn giản là phát sách vở, dụng cụ học tập này nọ rồi tan trường luôn. Đi học tốn tiền thật đấy. Chúng ta phải chuẩn bị 3 cái bàn tính và 3 cái bút lông. Từ điển thì không mua nữa. Chúng ta lên lớp nghe giảng thật kỹ, nếu có gì không biết thì hỏi han lẫn nhau. Tiểu Trúc ơi, ở trường có vui không? Cô giáo có hung dữ không? Học những gì vậy? Em nói xem giờ chị đi đăng ký. Trường còn nhận không? Lúc em đi đăng ký, cô giáo chê em nhỏ tuổi quá. Nhưng em đếm được từ 1 đến 100 cô mới nhận đấy. Vậy thì thôi vậy. Đến giờ chị mới chỉ biết đếm đến 5 thôi. Thôi cứ đợi lớn thêm chút nữa rồi tính. Đông Nguyệt đến rồi à? Mau vào trong ngồi đi. Chị Tiểu Yến, chị cứ làm việc của chị đi. Em tìm Tiểu Trúc chơi. Được rồi, Tiểu Trúc, các em chơi đi. Hôm nay bà nội tâm trạng tốt nhỉ? Sao lại cho bạn ra ngoài chơi thế? Bà nội dẫn Kim Đàn đi dạo phố rồi. Tôi vẫn nên về nhà trước thôi. Một lát nữa bà nội về sẽ mắng tôi mất. Nhìn qua là biết chẳng có ý tốt gì rồi. Thật sự coi chúng ta là kẻ ngốc chắc. Chị hai thật lợi hại. Cái đứa đó xấu tính thật đấy. Chẳng biết tìm em có việc gì. Nhưng chắc chắn không phải chuyện tốt lành gì. Đừng thêm để ý đến nó. Nghe chưa? Đừng có ở riêng một mình với nó. Nó có ý xấu gì cũng không dở ra được. Ba chị em đang nói chuyện. Trong sân truyền đến giọng nói của một người phụ nữ. Mấy đứa nhỏ nhà họ Từ có nhà không? Thím Trương đến ạ. Mời thím vào nhà ngồi. Không cần đâu, ở ngoài sân là được rồi. Ta đến hỏi xem hôm nay đi học giáo viên bảo mua những gì. Thằng Đại Quân nhà ta học cùng lớp với các cháu. Về nhà chẳng nhớ được cái gì cả. Giáo viên bảo chuẩn bị một cái bàn tính, một cây bút lông, còn có một cuốn từ điển quốc ngữ. Cái này là tự nguyện thôi. Vẫn là con gái thì tỉ mỉ hơn. Mẹ các cháu thật có tầm nhìn xa. Trẻ con tầm tuổi này cũng chẳng vào nhà máy làm việc được. Ở nhà không làm việc vặt thì cũng chỉ chơi bời thôi. Ta chính là nghe theo lời khuyên của mẹ cháu mới cho Đại Quân đi học đấy.
Đó là vì thím Trương có tư tưởng tiến bộ. Biết rằng trẻ con đi học biết chữ mới có tiền đồ. Cái đồ nhỏ con này, đi học có nghe hiểu giáo viên giảng gì không đấy? Đương nhiên là được rồi ạ. Giáo viên còn khen cháu nữa đấy. Được rồi, mấy chị em chơi đi nhé. Ta đi mua đồ dùng học tập đây. Từ lão thái thái nghe thấy mọi người đều đang bàn tán về chuyện đi học. Kim Đản nghe nhiều quá nên bám lấy bà nội đòi đi học, để hỏi ông nội cháu xem đi học rốt cuộc có tác dụng gì không. Đợi Kim Đản 10 mấy tuổi rồi cho đi học nhận mặt chữ 2 năm. Đừng để mù chữ là được rồi. Học nhiều cũng chẳng để làm gì. Chẳng biết thằng cả nghĩ cái gì nữa. Cho mấy đứa con gái đi học hết. Thế này chẳng phải là lãng phí tiền sao? Đúng là đồ phá ra. Không nghe lời khuyên rồi sẽ có lúc ông ta phải hối hận. Khi đi ngủ vào buổi tối, hệ thống lại vang lên bên tai Tiểu Trúc. Ta thấy nhóc học chữ có vẻ vất vả quá. Có muốn mua một viên đan dược tăng cường trí nhớ không? Có phải ngươi thấy chỉ số thông minh của ta không đủ dùng không? Học kiến thức lớp 1 mà cũng cần uống thuốc sao? Ta không thấy chỉ số thông minh của chủ nhân không đủ dùng. Ha ha, đúng là chỉ số thông minh của nhóc không cao thật mà. Phiền chết đi được, chủ nhân đừng giận mà. Chúng ta phải đối mặt với thực tế thôi. Chủ nhân mua một viên đan dược đi, có thể tăng cường trí nhớ và chỉ số thông minh, khiến chủ nhân trở nên thông minh hơn. Vậy viên đan dược giúp thông minh và tăng trí nhớ đó bao nhiêu tiền? Đan dược chỉ tăng trí nhớ là 1 triệu. Vừa tăng được chỉ số thông minh, vừa tăng được trí nhớ là 2 triệu. Ngươi điên rồi hả? Chúng ta vừa mới có chút tiền. Ngươi đã muốn ta phá của rồi. Tiền để đó không tiêu thì cũng chỉ là một dãy số thôi. Chỉ có tiêu lên người mình mới thực sự là của mình. Phải có tầm nhìn chứ. Nhưng thứ nắm được trong tay mới là thực tế. Mua, cho ta một viên tăng chỉ số thông minh. Thế này là xong rồi hả? Chẳng thấy có cảm giác gì cả. Chủ nhân còn muốn cảm giác gì nữa? Từ giờ trở đi nhóc sẽ thông minh hơn trước nhiều rồi. Vậy sau này có phải ta sẽ có khả năng đọc qua là không quên không? Cái đó thì không đến mức vậy. Chỉ là những thứ trước đây phải đọc 10 lần mới nhớ, thì bây giờ chỉ cần 2-3 lần là nhớ được. Ngươi đúng là lừa đảo khách hàng. Ta muốn trả hàng. Đồ lừa đảo này, ta lấy rồi thì ta cũng chịu thôi. Trời vừa sáng, tiếng gõ cửa của Từ lão thái thái nhà bên cạnh đã vang lên đúng giờ. Mới yên ổn được mấy ngày lại bắt đầu rồi. Lúc chia nhà chắc đầu óc ông bị vào nước rồi. Cứ nhất quyết phải làm hàng xóm với nhà lão nhị. Lý Đại Hoa, cái đồ đàn bà lười biếng này. Mau đi nấu cơm đi, mẹ. Con bảo Xuân Hoa và Đông Nguyệt làm bữa sáng rồi. Mẹ đừng hét nữa, nếu không được thì hôm nay con sẽ đi xin nghỉ việc. Sau này ngày nào cũng ở nhà nấu cơm cho mẹ ăn. Cái đồ xúi quẩy này, con dám đe dọa ta à? Nếu cô còn không nghe lời, ta sẽ bảo lão nhị bỏ cô luôn. Được rồi, sáng sớm ngày ra còn cãi cọ cái gì? Không phải có 2 đứa con gái nấu cơm rồi sao? Được rồi, đừng làm phiền tôi nữa. Sau khi tan học vào buổi chiều, 3 chị em đến vùng lân cận để hái rau dại. Rau dại cho gà ăn ở nhà không còn nhiều nữa. Nhân lúc này hay hái nhiều một chút để dự trữ. Chị cả ai ở trước cửa nhà mình vậy? Đó chẳng phải là cô Hai sao? Không biết đến đây làm gì nữa. Cô Hai với chú Hai đúng là cùng một ruột. Đều là phường gian xảo, lười biếng. Hay là chúng ta khoan hãy về nhà đi. Dù sao cũng không vội. Cứ qua đó xem thử đi. Nhưng chúng ta không mở cửa. Cứ nói là không mang theo chìa khóa. Để hỏi xem cô ấy có việc gì. Cô Hai, cô đến lúc nào thế? 3 đứa danh con các cháu chạy đi đâu đấy? Cô đợi nửa ngày trời rồi. Cô Hai không thấy trên cửa có khóa sao? Chắc chắn là ở nhà không có ai rồi. Ai mà biết được hôm nay cô lại đến chứ? Mẹ cháu dạy cháu cãi lại người lớn như thế đấy à? Đúng là chẳng có chút giáo dục nào. Cô Hai, cô đã đến đây rồi. Sao không đi thăm ông bà nội đi? Ai cũng nói cô là người hiếu thảo nhất mà. Không thể đến tận cửa rồi mà lại không vào được. Nếu không sẽ bị người ta bàn ra tán vào đấy. Chẳng phải cô muốn xem các cháu trước rồi mới đi thăm ông bà nội sao? Cô Hai, chúng cháu đều rất khỏe. Cha mẹ và các anh đều không có nhà. Cô mau đi thăm ông bà đi. Không cần bận tâm đến chúng cháu đâu. Hứa Hạnh không còn cách nào khác.
đành phải đi về phía nhà anh hai. Trong lòng thầm chửi rủa lũ trẻ nhà anh cả không thiếu một câu nào. Cha mẹ có nhà không à? Sao về mà không đi thăm cha mẹ trước? Lại chạy đến nhà anh cả của cô làm gì? Thật chẳng có chút lòng hiếu thảo nào. Đi thăm mẹ mà lại đi tay không thế này à? Mẹ nói gì vậy chứ? Không phải lễ Tết thì mua đồ đạc làm gì? Nhà ai mà chẳng khó khăn. Hạnh Nhi à, con tìm anh cả có việc gì? Con tìm được một mối cho Tiểu Yến. Muốn hỏi ý kiến của anh cả chị dâu ạ. Người như thế nào? Là con của lãnh đạo trong xưởng nơi bố Thiết Ngưu làm việc. Từ nhỏ chân tay đã không được linh hoạt. Gia đình họ muốn nhận một đứa con dâu nuôi từ bé. Điều kiện nhà đó tốt lắm. Em thấy rất phù hợp. Tiểu Yến đứng bên kia từng tức giận đến run cả người. Không ngờ cô hai lại đang tình kề với mình. Chị hai, chị trông chừng chị cả nhé. Đợi đó, em đi báo thù cho các chị đây. Tiểu Trúc đi ra giữa sân, nhắm chuẩn vị trí của cô hai, lao tới đánh cho một trận tơi bời. Tiểu Trúc, cái đồ danh con này, dám đánh cả bề trên à? Ôi mẹ ơi, đau chết tôi rồi. Tiểu Trúc, cô hai sai rồi. Mau dừng tay lại, sức mạnh này đúng là hữu dụng thật. Đánh người lớn mà cứ như đùa vậy. Lát nữa phải mua thêm viên đại lực hoàn mới được, để sức lực mạnh thêm chút nữa. Cô hai, cô biết mình sai ở đâu chưa? Cô không nên mắng mỏ chị em cháu. Nghĩ cho kỹ xem còn sai ở đâu nữa. Không nghĩ ra là còn bị ăn đòn đấy. Cô sai rồi, cô không nên tình kề với Tiểu Yến. Không nên định bán con bé đi làm dâu nuôi từ bé. Cô thật sự biết lỗi rồi. Cháu đã nói từ sớm rồi. Kẻ nào dám nhắm vào chị em cháu, cháu sẽ rớt trước kẻ đó. Lời này cháu không nói chơi đâu. Cô mà còn dám nhắm vào chị cháu nữa, cháu sẽ trói Thiết Ngưu nhà cô lên núi cho sói ăn thịt. Tiểu Trúc nói xong liền quay người bỏ đi. Mọi người trong sân sợ đến mức không dám thở mạnh. Đêm đã khuya, cả gia đình đều đã ngủ say. Tiểu Trúc lặng lẽ lẻn ra khỏi cửa lớn, đi về phía ngôi nhà cũ của nhà họ Tề. Giá mà có một không gian tùy thân thì tốt biết mấy. Gặp nguy hiểm là có thể trốn vào ngay. An toàn của cả hai chúng ta đều được đảm bảo. Chủ nhân, người phải nỗ lực lên chứ. Không gian tùy thân trong cửa hàng có bán đấy. Chẳng lẽ ta lại không biết chỗ nào bán sao? Vấn đề là ta không có tiền. Ngươi không thể tặng ta một món quà bất ngờ vào ngày sinh nhật sao? Món đồ hàng mấy trăm triệu mà còn muốn được tặng không à? Đang mơ à? Đúng rồi. Mau đưa cho tôi một viên đại lực hoàn. Đan dược này có phải ăn càng nhiều thì càng có sức lực không? Không phải đâu, chỉ có lần đầu ăn mới có hiệu quả thôi. Khoảng chừng 20 phút sau, anh ta đã đến bên ngoài tường bao nhà họ Tề. Đúng là gia đình giàu có. Thật sự là tường cao cổng kín. Chúng ta cũng không vào được mà. Cũng không biết tình hình bên trong thế nào. Hay là trước tiên chủ nhân cứ quét một vòng dưới đất đi. Đừng vội thu hồi. Xem có những gì đã. Trong nhà cất giữ lượng lớn vàng bạc châu báu. Hơn nữa người nhà họ đã thu dọn xong những thứ dễ mang theo rồi. Xem chừng không quá vài ngày nữa là sẽ bỏ trốn. Dưới lòng đất còn chôn cả thuốc nổ. Đúng thật không phải hạng người tốt lành gì. Sắp bỏ trốn mà còn muốn nổ tung cả dinh thự. Thật thất đức quá, chủ nhân. Những gia đình lúc nào cũng chỉ muốn phá hoại như thế này. Chúng ta nên vơ vét sạch sành xanh của họ mới đúng. Trước tiên cứ thu hết thuốc nổ rồi đem bán luôn. Sau đó thu hết đồ đạc dưới lòng đất. Rồi quét những căn phòng không có người ở. Cuối cùng là vơ vét những nơi có người ở. Ngoại trừ con người ra thì không cần để lại bất cứ thứ gì. Tuân lệnh tổ tông. Tôi bắt đầu làm việc ngay đây. Hệ thống thu thập đến là hăng say. Lần này đúng là phát tài to rồi. Chủ nhân, chúng ta mau rút thôi. Hai người không hề nán lại, một mạch chạy thẳng về nhà. Chủ nhân, đồ đạc nhiều quá. Chủ nhân xem muốn giữ lại những gì. Hay là chủ nhân phân loại rồi hãy thu hồi. Mỗi lần trước khi thu hồi, tôi đều xem thử có món nào muốn giữ lại không. Chủ nhân cứ để lại lương thực, vàng bạc châu báu đi. Những thứ khác giữ lại thì có ích gì chứ. Bây giờ tôi không thiếu tiền. Những gì mình thích tôi đều muốn giữ lại. Chủ nhân ngủ trước đi. Đợi tôi sắp xếp xong rồi, lúc nào rảnh chủ nhân cứ từ từ xem. Tiểu Trúc, hôm nay cha chúng ta lên núi nhặt củi. Chúng ta cũng có thể đi theo chơi. Thật sao? Thế thì tốt quá.
Tiểu Trúc cùng người nhà lên núi rồi. Cha và ba anh trai bắt đầu đốn củi. Ba chị em Tiểu Trúc bắt đầu chơi đùa gần đó. Ngươi quét thử trong núi sâu đằng kia xem. Xem thử có đồ gì tốt không. Phát hiện một cây hạt dẻ. Hạt dẻ trên cây đều đã chín rồi. Đống hạt dẻ này bán đi cũng hơn 5 đồng đấy. Ngươi quét một lần tốn tận 10 đồng. Có phải là quá đắt rồi không? Chủ nhân thật là biết tính toán. Có bao nhiêu tiền đi nữa cũng không lấy ra được. Người cứ tiêu đi. Có gì mà phải tiếc chứ. Tôi không phải là tính toán. Tôi là biết cách sống tiết kiệm. Ngươi đừng chỉ quét mỗi hạt dẻ về. Cả mấy cây gỗ khô gần đó cũng thu hồi luôn đi. Chủ nhân được lắm. Có cần thu hồi luôn cả nấm trên mặt đất không? Thật sự cảm ơn người nhé. Nghĩ thật chu đáo, nấm. Đúng là đồ tốt mà. Đúng là chủ nhân biết nhìn hàng nhất. Nhưng mấy loại có độc thì đừng có quét vào nhé. Yên tâm đi chủ nhân, không làm người chết vì độc được đâu. Tiểu Yến và mẹ đi hái nấm rồi. Tiểu Mai và Tiểu Trúc phụ trách trông củi. Em không muốn ở đây trông củi đâu. Em cũng muốn đi hái nấm. Vậy chị gọi mẹ xem mẹ ở đâu đi. Một mình em ở đây trông là được rồi. Mẹ ơi, mẹ ở đâu thế? Tiểu Mai, có chuyện gì thế con? Mẹ ơi, con cũng muốn đi hái nấm cùng mọi người. Mẹ cho chị hai đi cùng đi. Con ở đây trông một mình là được rồi. Mọi người ở cũng không xa. Gọi một tiếng là nghe thấy thôi. Một mình con được không? Không sợ chứ? Không sợ ạ, vậy thì được. Chúng ta ở ngay gần đây thôi. Có chuyện gì thì con cứ gọi to lên, biết chưa? Biết rồi ạ. Trong núi này không có gà rừng. Hay thỏ gì sao? Trong rừng sâu chắc chắn là có. Chúng ta đi đốn củi nào. Khu vực gần đây thì đừng hy vọng gì. Mấy con vật nhỏ cũng không có ngốc đâu. Chúng trốn kỹ từ sớm rồi. Thoát cái đã đến trưa rồi. Tôn Tam Nương dẫn theo hai cô con gái trở về. Gương mặt rạng rỡ nụ cười, nhìn qua là biết thu hoạch rất khá. Nấm và rau dại trên núi này thật sự rất nhiều. Con và mẹ đều hái đầy cả giỏ lớn rồi. Mai chúng ta lại đến nhé. Sản vật núi rừng mùa thu đúng là không ít. Một lúc sau, cha Tiểu Trúc cũng dẫn các con trai đi tới. Mỗi người được chia 2 cái bánh ngô. Đây chính là bữa trưa. Con không đói, ngồi cả buổi sáng chẳng làm gì cả. Ăn không trôi. Tiểu Trúc nhà ta đúng là biết thương người. Nhỏ mà lanh, con không ăn thêm chút đi. Lát về không đi nổi đường đâu. Con đi được mà. Với lại con thật sự không đói. Tiểu Trúc nói lời thật lòng. Cậu bé tranh thủ lúc mọi người bận rộn, lấy từ trong hệ thống ra 3 cái bánh nướng. Ăn hết cả 2 cái bánh bao rồi. Mai chúng ta lại đến lần nữa. Ngày mốt thì ở nhà nghỉ ngơi, để thu hoạch cải thảo, khoai tây và cả củ cải trong vườn nhà. Mẹ ơi, mai con không đi đâu. Chẳng có gì thú vị cả. Con muốn ở nhà được không? Vậy mai con ở nhà trông nhà nhé. Cả đoàn đến 4 giờ chiều mới về tới nhà. Hôm nay thu hoạch thật không ít. Tiếp tập trước, gia đình Tiểu Trúc vừa về đến nhà. Bên nhà hàng xóm đã nghe tiếng bà cụ Từ. Tiếng của bà, vợ thằng Cả ơi. Lấy một chậu nấm mấy đứa hái mang qua đây. Tối nay chúng ta nếm thử chút đã. Mẹ định làm món gà hầm nấm à? Vậy lát nữa mang nấm qua. Tất cả chúng ta sang đó giúp một tay đi. Cha, người mau sang giúp bà nội rớt gà trước đi. Lát nữa chúng con mang nấm sang ngay. Bà nội ơi, tối nay chúng ta ăn cơm cào lường nhé. Ăn món gì khô khô một chút. Bà không cần vội nấu cơm đâu. Con sang giúp bà ngay đây. Cái lũ quỷ đòi nợ nhà các người. Cút, cút hết đi, không được đến nhà tôi. Một lũ tham lam vặt vãnh không biết bao nhiêu cho đủ. Mẹ đừng giận. Nấm hái cũng không được bao nhiêu. Nhưng nếu mẹ muốn ăn, con chắc chắn sẽ ưu tiên cho mẹ. Lát nữa con sẽ mang sang cho mẹ ngay. Mẹ, nếu mẹ thật sự muốn làm món gà hầm nấm, con sang giúp mẹ làm ngay đây. Đừng lo, tụi con không ăn đâu, chỉ sang giúp không công thôi. Tôn Tam Nương không mất bao lâu đã chọn được một chậu nấm ngon. Bảo Tiểu Trúc và Tiểu Mai mang sang cho bà nội. Ông bà ơi, tụi con mang nấm sang cho ông bà đây. Nhị thúc và nhị thẩm không có nhà. Cha mẹ em đang ngủ ở trong phòng. Trời đất ơi, nhị thúc với nhị thẩm sao mà lời thế nhỉ? Thế này là nằm trên giường cả ngày luôn sao? Có phải bị bệnh rồi không?
Người khỏe mạnh ai lại nằm một chỗ cả ngày như thế chứ? Cái con bé thất đức này, mày dù ai bị bệnh đấy? Nhị thúc của mày sức khỏe tốt lắm. Thím Xuân Hoa, thím đổ nấm ra đi ạ. Con phải mang chậu về nữa ạ. Cháu đợi một chút. Để thím đi đổ ra. Tiểu Mai à, các cháu đi học thế nào rồi? Đã biết chữ chưa? Dạ ông học tốt lắm ạ. Đã bắt đầu nhận mặt chữ rồi. Còn học cả toán và tính bản tính nữa. Cô giáo đều khen ba chị em cháu là những người học giỏi nhất lớp. Tiếc thật đấy, sao không phải là con trai chứ? Bà nó à, đợi Kim Đản nhà mình đi học, chắc chắn cũng sẽ là đứa học giỏi nhất. Kim Đản nhà mình thông minh biết bao. Bà cứ yên tâm đi, không sai được đâu. Cái này là nhìn từ đâu ra vậy chứ? 6 tuổi rồi mà nói mới tròn vành rõ chữ. Mở miệng ra là toàn nói đồ lỗ vốn. Lũ con gái con lứa. Hai người không muốn nghe ông bà tâng bốc nữa. Cầm lấy chậu không rồi đi về nhà luôn. Tam nương có nhà không? Đại Mai, mau vào nhà ngồi đi. Chuyện chị nhờ tôi tìm đám cho đại phú ấy. Hôm nay nhà họ Trường đã hồi đáp rồi. Họ muốn để hai đứa nhỏ gặp mặt làm quen một chút. Tôi thấy chuyện này có hy vọng đấy. Thế thì tốt quá rồi. Chị xem ngày mai có được không? Vừa hay mọi người đều được nghỉ, được thôi. Tôi cũng đã nói với nhà họ Trương như vậy. Trương Thẩm là người sảng khoái, lại còn biết rõ gốc các nhà nhau. Bà ấy cũng thấy đại phú nhà chị rất tốt, công việc cũng ổn định. Vậy chúng ta cứ quyết định như thế nhé. Mẹ ơi, con sắp có chị dâu cả rồi à? Đừng nói bậy. Ngày mai người ta đến, con không được gọi lung tung đâu đấy. Mẹ ơi, chị dâu tương lai thực sự là chị hai của Trương Đại Quân à? Chị hai của anh ấy nổi tiếng là ghê gớm lắm đó. Cái con bé này thì biết cái gì chứ? Cô bé đó là người sảng khoái, tháo vát, không phải kiểu người rông dài, ủy mị đâu. Ghê gớm một chút thì đã sao? Ra ngoài không bị người ta bắt nạt. Chứ nếu là kiểu người nhu nhược thì tôi còn chẳng ưng cơ. Mọi người vui vẻ bàn luận đến tận khuya. Tiểu Trúc trong lòng tràn đầy mong chờ. Mẹ ơi, người ta đến rồi. Đại Mai, mau cùng Trương Tẩu đưa con bé vào phòng ngồi đi. Tam nương, cần gì chị phải ra tận ngoài này đón chứ? Đều là hàng xóm láng giềng cả. Khách sáo gì chứ? Mọi người vào nhà ngồi xuống. Hứa đại phú có biết Trương Quế Phương? Trương Quế Phương lén lút quan sát Hứa đại phú, trong lòng thầm thấy hài lòng. Tôi rất thích tính cách cởi mở này của con bé Phương. Làm việc thì tháo vát, rất hợp tính với tôi. Con bé này giống tôi, suốt ngày hừng hực khí thế. Nhưng làm việc thì rất thạo tay, nhanh nhẹn lắm đấy. Đại phú, còn dẫn Phương Phương ra sân đi dạo chút đi. Nói chuyện với nhau chút, mấy người già chúng ta ở đây tán gẫu. Mấy chuyện thanh niên các con không thích nghe đâu. Hứa đại phú liền dẫn Trương Quế Phương ra đứng ngoài sân. Cả hai đều có chút ngại ngùng. Công việc ở công đoàn nhà máy dệt có bận không? Cũng không có việc gì quá bận đâu. Chủ yếu là phát phúc lợi vào dịp lễ Tết thôi. Thỉnh thoảng thì hòa giải mâu thuẫn giữa các công nhân. Đều là mấy việc vặt vãnh thôi. Vậy thì tốt quá, lại còn gần nhà nữa. Đi làm hay ta làm cũng thuận tiện, không giấu gì mọi người. Tôi vốn định tích cóp thêm ít tiền để hỏi vợ cho đại phú. Như vậy lúc trong tay dư giả một chút, có thể cho đôi trẻ đó mua một căn nhà nhỏ để chúng dọn ra ngoài, tự mình sinh sống cũng thuận tiện. Tôi đã nói là ông có tầm nhìn xa trông rộng mà. Hồi đó chính là nhờ nghe lời ông mới đưa Đại Quân đi học đấy. Tôi thật lòng ưng cái bụng thằng đại phú nhà ông. Đứa trẻ này chín chắn, có triển vọng. Nếu hai đứa nhỏ thật sự thành đôi, nhà chúng tôi cũng chẳng đòi xính lễ, lo liệu cho hai đứa một căn nhà là được rồi. Vậy được, tôi cũng không khách sáo với mọi người nữa. Nếu vừa phải đưa xính lễ, vừa lo liệu đám cưới, lại còn mua nhà thì nhà tôi thật sự phải thư thư một thời gian. Vậy đi, chúng ta đều để ý thêm tin tức về nhà cửa nhé. Tôi xem ra là hiểu rồi. Hai nhà các người đều là vì tốt cho con cái, không bận tâm mấy cái hình thức bên ngoài. Con cái nhận được lợi ích thực tế mới là lẽ phải. Buổi xem mắt lần này vô cùng thành công. Trương Thẩm dẫn theo con gái Quế Phương mãn nguyện trở về nhà. Sau khi ba người họ đi rồi, Tôn Tam Nương không nhịn được trêu chọc Hứa đại phú. Đại phú, con thấy cái Quế Phương thế nào? Mẹ, con thấy tốt lắm ạ. Cô ấy cởi mở, hay nói hay cười. Nhà mình có 5 người nhận lương, tiết kiệm chừng 3-4 tháng là đủ mua một căn nhà nhỉ. Tiền thì chắc là đủ, chỉ là bây giờ nhà cửa khó tìm quá, cũng không có người môi giới, không biết đi đâu mới tìm được căn nhà thích hợp. Cái đó không vội, cứ từ từ tìm thôi. Sẵn tiện chúng ta cũng tích cóp thêm ít tiền. Mẹ, nếu mẹ cần gấp tiền để mua nhà thì cứ mang thỏi vàng ra đổi thành tiền đi ạ.
Để xem thế nào đã. Cố gắng không dùng đến. Vẫn chưa đợi bọn họ bàn bạc xong, các đồng chí ở đồn cảnh sát đã đến gõ cửa. Có phải là nhà Hứa Vĩnh Thuận và Tôn Tam Nương không? Là tôi chính là Hứa Vĩnh Thuận. Đây là vợ tôi, Tôn Tam Nương. Thưa đồng chí cảnh sát, có chuyện gì vậy à? Không cần phải căng thẳng đâu. Chúng tôi chỉ muốn tìm hiểu một chút về tình hình ở Hòa Phủ thôi. Chưa đợi đối phương hỏi thêm gì, họ đã nói ra những lời giải thích đã bàn bạc từ trước. Nói với Hoa lão gia tử là muốn đi thăm người thân. Buổi tối lái xe đưa ra bến. Ngày hôm sau, anh ấy và vợ dẫn theo con gái nhỏ nhất về nhà. Lúc tôi và con gái đi ngủ thì họ vẫn chưa đi. Lúc tỉnh dậy đã là sáng sớm hôm sau rồi. Vậy mọi người có phát hiện điều gì bất thường ở Hòa Phủ không? Dạ, chúng tôi sáng sớm ngủ dậy là về nhà luôn rồi. Trước khi đi, tôi còn để lại chìa khóa xe của Hòa Phủ vào trong xe rồi. Sau đó mọi người có quay lại đó nữa không? Sau khi tôi khóa cổng lớn rời đi thì chưa từng quay lại. Tôi cũng không có chìa khóa. Lúc Hòa đại thiếu gia đi có bảo với tôi rằng trong nhà sẽ không thuê người nữa, bảo tôi và vợ tự đi tìm công việc khác. Còn con gái út nhà anh chị đâu? Tiểu Trúc, con ra đây một lát. Mẹ, con tới đây ạ. Đây là các đồng chí cảnh sát, các chú ấy hỏi gì thì con cứ thành thật trả lời nhé. Cháu tên là gì? Mấy tuổi rồi? Dạ cháu tên là Tiểu Trúc. Năm nay cháu 5 tuổi. Cháu học lớp 1 tiểu học. Ồ, đã đi học rồi sao? Giỏi quá, vậy ở Hòa Phủ cháu thường làm gì nào? Cháu phải chơi cùng tiểu tiểu thư và tiểu thiếu gia ạ. Nhưng không được làm họ giận. Nếu không họ sẽ mắng người ạ. Vậy cháu từ Hòa Phủ về nhà mình khi nào thế? Dạ là rất nhiều ngày trước rồi ạ. Sáng sớm cháu ngủ dậy, cha mẹ cháu bảo là mang chăn chiếu về nhà thôi. Sau đó cháu có đi đâu khác nữa không? Dạ không ạ, hai cảnh sát cảm thấy đứa trẻ nhỏ thế này chắc chắn không biết nói dối. Họ hỏi thêm vài câu đơn giản nữa rồi rời đi. Bất kể có chuyện gì xảy ra, cũng không liên quan gì đến nhà mình cả. Chúng ta cứ sống tốt ngày tháng của mình là được. Nhà anh cả này, vườn rau nhà chị đã dọn dẹp xong chưa? Mẹ ơi, vẫn chưa dọn xong ạ. Mẹ có chuyện gì sao? Nhà chị có mấy đứa con trai lớn tướng rồi mà. Sao mà vườn rau vẫn chưa dọn dẹp xong à? Thật đúng là chẳng phải hạng người biết làm việc mà. Hai đứa tụi con qua đây, giúp nhà chú Hai thu hoạch rau luôn đi. Vợ chồng chú Hai cả ngày trời dọn dẹp được bao nhiêu đâu chứ. Cha tôi và hai đứa nhỏ cũng đều phụ một tay rồi. Một lát là xong ngày ấy mà. Còn cần đến chúng tôi nữa sao? Em trai con hôm nay người hơi khó ở. Vườn rau vẫn còn chưa bắt đầu dọn dẹp đâu. Thế thì mọi người đừng đợi nữa. Rau nhà con thu hoạch xong còn phải thái sợi củ cải để phơi khô nữa. Việc nhà mình còn lo chẳng xuể, đâu còn sức mà giúp nhà người khác nữa. Đều là anh em ruột thịt cả. Giúp đỡ nhau một chút thì có làm sao. Mẹ, đại phú đi xem mắt đã ưng ý một cô nương và muốn kết hôn rồi. Chúng con, trong tay không có tiền, mẹ xem có thể giúp đỡ chúng con được không? Từ lão thái thái lập tức không dám ho he gì nữa. Từ lão gia tử vội vàng hòa giải. Ca, đừng nghe mẹ con nói bậy. Vườn rau nhà chú Hai con nhỏ, nó với Đại Hoa tranh thủ buổi tối là dọn xong thôi. Không cần các con giúp đâu. Trong cái nhà này, người thâm sâu nhất chính là Từ lão gia tử. Lão nhị, đừng có ngồi lì trên giường nữa. Mau đứng dậy ra ngoài đồng thu hoạch hết rau về đi. Cha, mảnh đất lớn như vậy, con với Đại Hoa phải làm đến bao giờ mới xong? Cứ để bác cả cùng mấy đứa nhỏ làm đi. Con không làm nổi việc đồng áng đâu. Nếu thật sự không được thì để Xuân Hoa và Đông Nguyệt làm. Nói bậy bạ gì đó. Làm gì có chuyện việc nhà mình lại trông chờ người khác làm thay. Lý Đại Hoa, cái đồ đàn bà lười biếng này, mau đứng dậy làm việc đi. Sao tôi lại vớ phải đứa con dâu không hiểu chuyện như cô chứ? Rau sắp thối giữa ngoài đồng cả rồi, mà cũng chẳng biết đường thu dọn về. Mẹ, người con vẫn chưa khỏe hẳn mà. Việc nặng con làm không nổi. Mau đứng dậy ngay. Đừng có ép tôi phải ra tay đánh người. Nhà ai mà chẳng phải đàn bà làm việc. Cô hay nhỉ, còn muốn để đàn ông làm việc nữa sao? Cái đồ lười biếng. Hứa Vĩnh Cương không muốn tự mình làm việc. Chưa từ bỏ ý định, hắn hướng sang nhà bên cạnh gọi, Đại Hữu, cháu qua nhà chú Hai đi. Chú Hai tìm cháu có việc. Chú Hai, cháu đang bận lắm. Chú có chuyện gì thì cứ nói đi ạ. Ra ngoài ruộng nhà chú Hai vẫn chưa thu hoạch xong. Cháu qua phụ chú Hai một tay đi. Chú Hai, cháu cũng phải ở nhà thu hoạch rau, nên không thể đi giúp chú được. Đại Hữu à, chú Hai đối xử với cháu tốt nhất đấy. Còn tốt hơn cả đối với Kim Đàn nữa. Cháu nhất định phải giúp chú Hai đấy. Chú Hai, chú đã thương anh hai cháu như vậy, sao chú không đem số tiền phân ra mà chú đã tham của cha mẹ cháu đưa cho anh hai cháu đi? Không phải chú đối xử tốt nhất với anh hai cháu sao?
Tiểu Trúc, cái con bé chết tiệt này. Chỉ biết có tiền, tiền và tiền. Chẳng lẽ không thể có chút tiền đồ nào sao? Đồ không có giáo dục, dám cãi lại cả người lớn. Điều tốt thì không học. Ta thấy cái trường này cũng đừng đi học nữa. Toàn học cái kiểu gì không biết. Gia đình Tiểu Trúc chẳng thèm để ý đến gia đình chú hai. Hứa Vĩnh Cương thấy thật sự không có ai đến giúp, chỉ đành ủ rũ cúi đầu, dắt theo vợ và hai đứa con gái ra đồng làm việc. Sáng sớm vài ngày sau, Tiểu Trúc lấy lý do đi tìm bạn chơi. Một mình ra ngoài, đi thẳng đến nhà máy bột mì của nhà họ Lý. Hệ thống quét một vòng bên ngoài nhà máy bột mì. Dưới lòng đất chẳng có gì cả. Cả hai lại đi đến đại viện nhà họ Lý. Quét một vòng bên ngoài, vẫn không thu hoạch được gì. Cái này không phải là do tôi không cố gắng đâu. Không có đồ gì để nhặt nhạnh cả. Tôi cũng chẳng còn cách nào. Họ đều giàu có như vậy. Sau này sớm muộn gì cũng thành của công thôi. Chúng ta lấy một ít thì có làm sao đâu. Như vậy không được. Chúng ta đã giao hẹn rồi. Đồ không có chủ thì cứ tùy ý lấy. Đồ của kẻ xấu cũng có thể lấy. Chúng ta với người ta không oán không thù. Không thể vì ghét người giàu mà đi tịch thu tài sản của người ta được. Được, chủ nhân nói đúng. Hay là chúng ta quét qua mỗi đơn vị một lượt đi. Những thứ chôn dưới đất chắc chắn đều không có chủ. Để xem có thu hoạch được gì không. Toàn mấy cái nơi tồi tàn gì đâu không. Chẳng có cái vẹo gì cả. Phía trước chính là tòa nhà chính quyền thành phố rồi. Chúng ta qua bên đó xem thử đi. Tiểu Trúc đi dạo một vòng quanh tòa nhà chính quyền thành phố. Hệ thống đột nhiên trở nên phấn khích. Chủ nhân, có đồ vật. Có đồ, dưới đất có món gì tốt sao? Đáng để ngươi phấn khích đến vậy à? Dưới lòng đất của cái sân phía sau tòa nhà chính quyền, chôn hơn cả 100 cái dương cực lớn. Nhiều như vậy, bên trong chứa cái gì thế? Để tôi xem nào. Là món đồ tốt gì đây? Ngươi mau nói đi, đừng có úp úp mở mở nữa. Là vũ khí, hơn 100 thùng súng trường. Hèn chi tôi thấy mấy cái dương này lại lớn thế. Phen này phát tài rồi. Tiểu Trúc có chút thất vọng. Cô bé thích vàng bạc châu báu hơn. Đồ cổ, tranh chữ, tôi thu vào kho rồi. Tổng cộng đáng giá bao nhiêu tiền? Tổng cộng 156 thùng. Tổng cộng 55 vạn. Đây là vũ khí đó nha. Chúng ta coi như là dân buôn vũ khí rồi. Công việc nguy hiểm biết bao nhiêu. Rủi ro lớn mà thu nhập lại quá ít. Ngươi tính lại cái giá đi. Đúng là đồ keo kiệt. Hệ thống kiếm được chút tiền dễ dàng lắm sao? Cứ mặc cả qua lại suốt thôi. Ngươi đang lẩm bẩm cái gì ở đó thế? Tôi nghe thấy rồi đấy nhé. Tính lại rồi đây. 85 vạn, ngươi xem có được không? Chúng ta mau thu hồi đi thôi. Cái hệ thống nát đen tối này đúng là một tên gian thương. Quá xảo quyệt luôn. Lúc quét thì bán trực tiếp là được rồi. Có phải tôi nên đứng xa ra một chút không? Để lát nữa còn dễ chạy thoát. Đúng, chủ nhân đứng xa ra một chút đi. Tôi có thể quét tới là được. 2-3 phút sau, chỉ nghe thấy từ xa truyền đến một tiếng sụp đổ trầm đục. Tiểu Trúc biết là có thể rút lui rồi. Trong thành phố này hai chúng ta cơ bản đã đi hết sạch rồi. Khu vực bên ngoài này và công xưởng đều đã quét sạch rồi. Chúng ta còn phải đến kinh thành nữa. Chỗ thủ đô đó chắc chắn có nhiều đồ tốt lắm. Ngươi nhìn cha ta xem, mẹ có đủ khả năng đưa ta đến kinh thành chơi không? Ta chỉ là một đứa trẻ con. Trong nhà cũng không thể để ta tự mình đi xa như vậy được. Chủ nhân bớt mơ mộng lại đi. Chúng ta phải mua một chiếc phi thuyền. Như vậy không tới nửa tiếng là có thể đến được kinh thành rồi. Hơn nữa có loại phi thuyền còn có chức năng tàng hình. Vô cùng tiện lợi. Ta lại không biết phi thuyền là đồ tốt sao? Nhưng ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Ngươi giảm giá đi. Giảm còn 10% hay 20% gì đó. Ta còn có thể cố gắng được thêm chút nữa. Sao chủ nhân không nói là muốn tôi tặng không một chiếc phi thuyền luôn đi? Cho ta luôn hả? Vậy ngươi có tặng không? Nếu tặng thì ta cảm ơn ngươi lắm. Ngươi đúng là một hệ thống tốt. Buổi tối lúc đang ăn cơm, cả nhà cùng bàn bạc về dự định sắp tới. Còn hơn 10 ngày nữa là đến Tết rồi. Mọi người định thế nào? Thì cứ đón Tết như bình thường thôi. Nấu thêm vài món ngon, mua thêm bình rượu quý. Ăn ngon uống say chính là đón Tết. Trước đây chúng ta đều làm việc ở Phú Họ Hòa. Tết cũng không được nghỉ ngơi. Đây là năm đầu tiên được đón Tết ở nhà. Còn bên phía cha mẹ anh thì sao? Nếu cha mẹ bảo chúng ta qua đó,
thì chúng ta qua ăn một bữa cơm. Nếu họ không nhắc đến, thì cứ nhà ai nấy ở. Tôn Tam Nương hiểu rõ. Có một số chuyện làm dâu không thể nói thẳng ra. Dù sao đó cũng là cha mẹ ruột của chồng, nên vẫn phải hỏi qua một câu. Tiểu Trúc nằm trong chăn, hào hứng mở cửa hàng hệ thống ra. 10 triệu điểm, ngươi nói xem có thể giảm giá bao nhiêu? Giảm còn 10% được không? Giảm 20% ta cũng mua luôn. Hay là tôi giảm cho chủ nhân 50% nhé? Chủ nhân hiện tại đang có 2,38 triệu. Số tiền còn lại có thể nợ. Trong vòng nửa năm phải trả hết. Thế nào, chẳng ra làm sao cả. Có bao nhiêu tiền thì làm bấy nhiêu việc. Việc lớn thế này, hay là người bán cho ta với giá 2,3 triệu đi. Nếu không thì im miệng. Ta muốn đi ngủ rồi. Vậy nếu chủ nhân có phi thuyền rồi, liệu có thể ngày nào cũng ra ngoài nhặt đồ hời không? Hai ta như thế mà gọi là nhặt đồ hời sao? Hai ta rõ ràng là đi vét sạch nhà người ta mà. Không thể đảm bảo ngày nào cũng đi. Nhưng hệ có thời gian chắc chắn sẽ đi. Phi thuyền đó của chủ nhân dùng nhiên liệu gì? Có đắt không? Dùng được siêu lâu, đi được siêu xa chứ? Một viên có thể đi cực xa, dùng được tận 100 năm. Chắc là chủ nhân còn chẳng sống thọ được đến lúc đó đâu. Mau mua đi, đừng nói nhảm nữa. Phi thuyền chủ nhân mua đã được đưa vào kho hệ thống. Khấu trừ số tiền 2,3 triệu. Tiểu Trúc lại xem thêm vài kiểu dáng khác, rồi vui vẻ đi ngủ. Tiếp nối tập trước, sau khi mua xong phi thuyền, Tiểu Trúc hết lòng mong ngóng màn đêm buông xuống. Chúng ta không có bản đồ. Lên phi thuyền rồi liệu có bị lạc đường không? Yên tâm đi, phi thuyền sẽ tự động quét và lập lộ trình. Chúng ta chỉ cần nhập điểm đến là nó có thể tự động lái rồi. Nếu tốc độ mà nhanh thêm chút nữa, thì một đêm chúng ta có thể đi dạo nước ngoài mấy vòng luôn. Chủ nhân thật là tham lam quá đi. Trong nước còn chưa đi hết, mà đã muốn đi nước ngoài rồi. Chủ nhân thì hiểu gì chứ, ở trong nước chúng ta chỉ có thể thu đồ của kẻ xấu và đồ không chủ. Nếu như đi ra nước ngoài, đặc biệt là cái nước Nhật Bản đó, chúng ta có thể tha hồ mà lấy, không cần phải thấy cắn rứt lương tâm. Thật sao? Đồ ở nước ngoài có thể tùy ý lấy à? Đại khái là ý đó đấy. Dù sao cũng không phải của nước mình, lấy cũng không thấy hổ thẹn. Trong bữa tối, cả nhà đều bàn tán về chuyện nhà máy dệt xây nhà ở. Nghe nói việc phân nhà phải xem xét đóng góp cho đơn vị và thâm niên công tác. Tổng cộng chỉ có 60-70 căn, ai nấy đều tranh giành đến vỡ đầu rồi. Lãnh đạo hậu cần của chúng con nói rồi, ai chưa kết hôn, thâm niên thấp thì không có tư cách được phân nhà. Nhà máy cơ khí của chúng con sớm muộn gì cũng phải thay đổi thôi, muộn chút cũng tốt. Biết đâu con còn kịp chuyến này. Ở nhà lầu 3 tầng thì cao và đẹp biết bao. Con mơ mộng hão huyền quá, tưởng là đại trạch viện như Phù Hòa Thân sao. Mẹ nghe nói đó là kiểu lầu cũ, một tầng ở 10 mấy hộ, lấy nước phải xếp hàng, nhà vệ sinh là dùng chung. Sao mà bằng nhà cấp 4 có sân của mình được. Nhà lầu đến con gà cũng không nuôi được. Mọi người thì biết cái gì, dù có không tốt thì cũng là đơn vị cho không. Cho không ai mà chẳng muốn. Một bữa tối đơn giản, nhưng chủ đề trò chuyện lại rất sôi nổi. Cuối cùng cũng đợi được cả nhà đi ngủ. Cuộc phiêu lưu của Tiểu Trúc và hệ thống bắt đầu. Chúng ta đi đâu trước đây? Tôi cũng không biết nữa. Cứ bay qua đó rồi tính tiếp. Tiểu Trúc và hệ thống ngồi lên phi thuyền. Chưa đầy 30 phút đã đến kinh đô. Vừa xuống phi thuyền, cuộc đối thoại của mấy gã vạm vỡ đằng xa đã thu hút sự chú ý của Tiểu Trúc. Lô cổ vật này bán cho bọn buôn lậu, giá bị ép thấp quá. Đây đều là những món đồ lớn khó ra tay, chiếm chỗ lắm, bán đi cho rảnh nợ. Họ có nhiều cổ vật như vậy, đều bán đi đâu hết rồi? Chắc chắn là vận chuyển ra nước ngoài rồi. Chủ nhân, chúng ta mau thu hết đi. Dù sao nguồn gốc cũng không chính đáng. Đừng vội, chẳng phải người đó nói bọn buôn lậu muốn bán đồ ra nước ngoài sao? Trong tay họ chắc chắn còn nhiều hơn nữa. Chúng ta đi theo họ tìm đến tận ổ, rồi hốt trọn một mẻ luôn. Đúng, họ là người xấu thì nên thu hết đi. Không lâu sau, một chiếc xe tải lái đến. Vài người bước xuống. Sau khi hai bên trao đổi, bắt đầu khiêng các thùng lên xe. Đếm sơ qua cũng hơn 50 thùng lớn. Xe tải gần như đã chất đầy. Tiểu Trúc điều khiển phi thuyền lặng lẽ bám theo xe tải, đi theo đối phương gần 2 tiếng đồng hồ. Chiếc xe cuối cùng dừng lại trước một ngôi nhà. Từ trong nhà có hai người đàn ông đi ra.
Vừa bê thùng vừa nói mấy lời lầm bầm khó hiểu. Đây là phương ngôn gì vậy? Hệ thống của các anh có thể chứa người sống không? Chúng tôi là một hệ thống thu hồi phế liệu chính quy đấy. Không làm mấy chuyện mờ ám đâu. Vậy còn những kẻ xấu này thì sao? Quét một chút xem có tổng cộng bao nhiêu người. Tính cả tài xế là tổng cộng 6 người. Trong nhà toàn là thùng hàng. Còn có cả hầm ngầm nữa. Bên trong còn nhiều hơn. Chúng ta sắp phát tài rồi. Đợi bọn họ đều vào trong nhà. Có thể làm bọn họ ngất đi không? Chúng ta cứ thu hết đồ đi là được rồi mà. Quan tâm bọn họ làm gì? Chúng ta là đại hiệp mà. Trừ dân diệt ác là chuyện nên làm. Đang lừa ai đấy hả? Không phải anh nói chúng ta chỉ là kẻ thu nhặt phế liệu sao? Chúng ta cái này gọi là nhận tiền của người ta thì phải duy trì chính nghĩa, dù sao cũng phải giữ chút đạo nghĩa giang hồ chứ. Để tôi xem anh còn bốc phét thế nào được nữa. Không phải anh khoe khoang là cái gì cũng thu hồi được sao? Thu hồi mấy kẻ xấu thì đã làm sao? Tôi thật sự chịu không nổi nữa rồi. Hay là chủ nhân dứt hết bọn họ đi rồi tôi mới thu hồi? Nếu em có bản lĩnh đó thì còn cần anh thu hồi chắc. Hay là chủ nhân vào không gian mua một quả bom gây mê đi. Quăng vào đó một cái. Người trong phạm 60 mét sẽ ngủ say suốt 8 tiếng. Sau đó chúng ta báo cảnh sát. Nhân lúc mấy người đó đều ở trong nhà, Tiểu Trúc ném bom gây mê vào trong sân. Mấy giây sau, người trong nhà đều ngã gục hết. Hệ thống quét qua trong ngoài ngôi nhà một lượt, đem những thùng hàng trong nhà, xe tải và hàng hóa trên xe đều thu hồi sạch sẽ. 3 giờ rưỡi rồi. Đến lúc phải về rồi. Chúng ta mau đi thôi. Tiểu Trúc, mau dậy ăn sáng thôi con. Đừng gọi nữa, cứ để con bé ngủ đi. Sao mà lời thế không biết? Chắc là cầm tinh con heo rồi. Gọi thế này mà cũng không tỉnh. Tiểu Trúc ngủ một mạch đến tận trưa chật mới tỉnh. Sau này không được thường xuyên thức khuya nữa rồi. Ban ngày dù có ngủ bù nhiều đến mấy, cũng chẳng bằng tối ngủ sớm dậy sớm cho tinh thần thoải mái. Nghĩ đến thu hoạch tối qua, trong lòng Tiểu Trúc cảm thấy hưng phấn không thôi. Sau khi ngủ dậy, Tiểu Trúc lén lút trốn trong phòng, bắt đầu kiểm kê chiến lợi phẩm đêm qua. Phức tạp, ngươi xem 3 cái dương này bị làm sao vậy? Có phải là bảo vật vô giá không? Thật không ngờ tới nha. Mấy thứ này lại là hàng giả. Hoàn toàn không phải đồ cổ. Giả sao? Sao ngươi nhìn ra được? Ta cũng không biết thật giả thế nào. Nhưng khi định giá vật phẩm, 3 dương này tổng cộng mới đáng giá 5 tệ. Ta mới nhận ra là đồ giả. Lúc mở dương cứ tưởng là đồ thời Thương Chu. Nhìn kỹ lại thì ra là đồ từ tuần trước. Toàn là nhân tài thôi. Làm giả đến mức lừa được cả bọn buôn lậu. Không có vàng bạc châu báu mà người thích, bán hết rồi sao? Hay là để lại cho ta 2 bức thư họa với một cái bình hoa đi. Chọn cái đắt nhất ấy, coi như để sưu tầm. Sau này còn truyền lại cho con cháu nữa. Con cháu tự có phúc của con cháu. Ngươi vẫn còn là một đứa trẻ mà. Nghĩ xa xôi thế làm gì? Để làm kỷ niệm mà. Đợi đến 4-50 năm sau, hai ta có thể cùng nhau nhớ lại từng món này đã lấy về thế nào. Được rồi, chọn cái tốt mà giữ lại, để ta lựa kỹ xem. Còn lựa gì nữa, giá cao chắc chắn là đồ tốt rồi. Giá cả đã cho câu trả lời rồi còn gì. Giá cả đều bị ta làm xáo trộn hết rồi. Phải quét lại một lượt nữa. Chủ nhân này càng lúc càng tinh danh. Tổng cộng bán được bao nhiêu tiền? Lần này chắc chắn là phát tài to rồi đúng không? Ta muốn mua thêm mấy viên đan dược tăng thông minh. Tổng cộng là 2.250.000. Cả chiếc xe tải đó cũng bán luôn rồi. Không đúng chứ, đồ cổ đều rất giá trị mà. Số lượng của chúng ta nhiều như vậy mà. Chủ nhân, ta thật sự không gạt người đâu. Niên đại của chúng không lâu đời lắm. Giá không cao đâu. Được rồi, ta vẫn muốn mua một viên đan dược. Ta thấy bây giờ người đã đủ thông minh rồi. Không cần thiết phải tiêu 2 triệu để mua một viên đan dược đâu. Có thể xem các vật phẩm khác. Em muốn trở nên thông minh hơn. Phải mua thôi. Khấu trừ tiền từ lần thu hồi này xong thì còn lại 25 vạn. Cộng thêm tiền tiết kiệm lúc trước, tổng cộng là 28 vạn. Tiểu Trúc vui vẻ nuốt viên đan dược xuống. Lần sau bắt đào mỏ tiền của ông ấy một chút vậy. Người này lúc trước keo kiệt, giờ thì hào phóng rồi. Nhưng tiền lại toàn tiêu vào những chỗ chẳng đâu vào đâu.
Từ lão thái thái cảm thấy dạo này trong nhà chuyện gì cũng không thuận lợi. Thế là tìm đến bà đồng xin 3 lá bùa vàng, nghĩ rằng nhất định có thể thay đổi tình trạng hiện tại. Cái này đốt thành tro rồi hòa nước uống. Ông và lão nhị, kim đàn mỗi người 1 lá. Nói là có thể bảo vệ cơ thể không bị tà khí xâm nhập. Đừng để trẻ con làm. Nhớ đâu đốt không khéo lãng phí thì uổng lắm. Không lâu sau, Từ lão thái thái bưng 2 bát nước cho vào phòng. Mẹ, đây là mê tín dị đoan rồi. Có bệnh thì phải đi bệnh viện chứ. Cái thứ này mà uống được sao? Đừng để uống vào rồi lại sinh bệnh. Anh thì biết cái gì? Đây là phúc chỉ do bà đồng ban cho đấy. Cho chúng ta biết bao nhiêu người có chuyện đều nhờ bà đồng xem giúp. Làm sao mà sai được? Hứa Vĩnh Cương làm việc ở bên ngoài, ít nhiều cũng biết mấy bà đồng đa số là kẻ lừa đảo, nên nói gì cũng không chịu uống. Từ lão gia tử sợ lãng phí, bưng bát lên uống luôn một mạch. Vĩnh Cương, mau đưa con đi bệnh viện khám thôi. Sắc mặt Kim Đàn rất tệ. Chúng ta mau đi thôi. Người già và trẻ nhỏ đã ăn gì rồi? Chỉ là cơm nước bình thường thôi ạ. Cả nhà chúng tôi đều ăn như nhau. Bác sĩ, tối qua mẹ tôi đã đốt lá bùa của bà đồng cho. Cha tôi và đứa nhỏ đều đã uống rồi. Vậy bà, trên tờ giấy vàng đó có chữ đỏ không? Cha có thấy lá bùa đó ra sao không? Có chữ đỏ không? Trên đó đúng là có chữ đỏ. Chắc là bị ngộ độc chu sa rồi. May mà lượng dùng ít. Nếu không thì chỉ sau một đêm là người đã mất rồi. Đại Hoa, con đã nói với mẹ là cái thứ này không được uống bừa bãi. Bà ấy căn bản không tin lời con. Cũng may là con kiên quyết không uống. Bà cho đứa trẻ uống nước bùa từ khi nào vậy? Mẹ có bị ngốc không vậy? Mẹ không tin nên mẹ không uống. Sao lại để cho đứa trẻ uống chứ? Có phải mẹ muốn chúng ta tuyệt tự tuyệt tôn luôn không? Mẹ, xem chuyện tốt mẹ đã làm này. Bác sĩ nói nước bùa đó có độc. Suýt nữa là hại chết Kim Đàn và cha rồi. Con đừng có nghe bác sĩ nói bậy. Chắc chắn là do trong nhà lũ vịt rời nhiều quá. Âm khí nặng nên cha con và Kim Đàn mới bị bệnh. Mẹ à, sau này ngoài cơm nước bình thường ra, không được cho Kim Đàn ăn bất cứ thứ gì không rõ nguồn gốc nữa. Ta mà lại đi hại cháu nội mình sao? Không cần anh phải nói. Cha của Tiểu Trúc biết chuyện rồi. Kim Đàn và cha đã nhập viện rồi. Anh ấy dẫn theo Tôn Tam Nương và Tiểu Trúc đến bệnh viện thăm nom. Con cả à, suýt chút nữa là cha không còn được gặp con rồi. Nếu không được đưa đến bệnh viện kịp thời thì coi như xong đời rồi. Cha, bác sĩ nói không sao rồi. Cha cứ yên tâm đi. Mẹ, bên ngoài người ta đang đồn ầm lên. Chuyện mẹ suýt nữa hạ độc cho cha và Kim Đàn chết đấy. Kẻ thất đức nào đồn bậy bạ vậy? Ta hạ độc ông cháu họ khi nào chứ? Đúng là oan uổng quá mà. Tuổi già rồi, sức khỏe ngày một yếu đi. Lần này đổ bệnh không biết bao giờ mới khỏe lại được. Tôi còn muốn sống thêm vài năm nữa. Cha, tịnh dưỡng cho khỏe mới là việc quan trọng. Những chuyện khác đừng nghĩ ngợi lung tung. Mẹ không được mê tín dị đoan nữa. Đó toàn là mấy lời lừa đảo thôi. Nếu không phải mẹ tin mấy hạng người đó, thì cha và Kim Đàn cũng không bị ngộ độc. Vợ thằng cả, không cần cô phải quản. Ta tự biết chừng mực. Hai ông bà già này đúng là rảnh rỗi quá rồi. Ngày nào cũng kiếm chuyện để làm. Tin vào mê tín dị đoan đến mức ngộ độc suýt chết. Lần này chắc là phải nhớ đời rồi. Chớp mắt một cái, Tiểu Trúc đã đến ngày khai giảng, nhưng hệ thống lại không hài lòng cho lắm. Nhanh vậy đã phải đi học rồi sao? Sau này cơ hội lái phi thuyền ra ngoài càng ít đi. Chẳng mấy tháng nữa là đến kỳ nghỉ hè rồi. Tới lúc đó ngày nào cũng ra ngoài. Lại vẽ bánh cho tôi rồi. Kỳ nghỉ lần này cũng đâu có ra ngoài được mấy lần. Còn đòi ngày nào cũng đi. Lừa quỷ chắc, chẳng phải tôi đang tuổi ăn tuổi lớn sao? Cứ thức khuya mãi không cao lên được thì sao? Nghỉ hè chắc chắn sẽ ra ngoài nhiều hơn. Chủ nhân có thể xin tự học ở nhà rồi đi thi. Như vậy ban ngày sẽ có thời gian ra ngoài. Đừng có đưa ra mấy ý kiến tồi đó. Có phải người sắp hết năng lượng rồi không? Thời gian qua hai ta cũng thu lượm được không ít đồ hời mà. Tôi cũng tiêu hết tiền vào thương thành rồi. Ngươi thì biết cái gì? Ai mà chê nhiều tiền chứ? Chủ nhân, người thật không có mục tiêu, không có chỉ tiến thủ. Suy nghĩ buông xuôi là không đúng đâu. Bây giờ tôi thấy hài lòng với cuộc sống hiện tại rồi. Ngươi nói buông xuôi thì cứ coi là vậy đi. Thầy Triệu dạy môn âm nhạc đúng là đa tài đa nghệ. Đàn accordion hay đàn nhị, món nào thầy cũng giỏi. Tiểu Trúc nhìn thầy biểu diễn điêu luyện, trong lòng nảy ra ý định muốn học một loại nhạc cụ. Mẹ, thầy giáo dạy nhạc của con kéo đàn nhị hay lắm.
Con cũng muốn học. Học cái đó làm gì? Ngày xưa mấy người kéo đàn nhị nếu không phải người trong cánh hát thì cũng là mấy ông lão hát rong trên phố. Con đừng có học. Suốt ngày cứ kêu kéo cả kéo kẹt. Cứ như cưa gỗ vậy. Khó nghe chót đi được. Cha hỏi giúp con thầy dạy nhạc. Xem thầy có đồng ý dạy con không được không ạ? Con thực sự rất muốn học. Chúng ta mua một cái cũ thôi. Chắc là không tốn bao nhiêu tiền đâu. Ngày xưa các thiếu gia và tiểu thư trong phủ học đàn dương cầm, đó đều là những thứ để dạy khuây thôi. Không mài ra mà ăn được, cũng chẳng mặc được. Đi thi cũng có thi cái này đâu. Đừng lãng phí thời gian nữa. Tiểu Trúc biêu môi. Không ngờ trong nhà không có lấy một ai ủng hộ con bé học nhạc cụ. May mà anh hai Hứa đại hữu là người rất tâm lý. Học đàn nhị cần bao nhiêu tiền học phí? Tiền tiêu vặt mẹ cho anh đều để dành hết ở đây này. Cảm ơn anh hai. Em thấy nhiều đây chắc là đủ rồi. Ngày mai em sẽ đi hỏi thầy giáo. Em cố gắng học cho tốt nhé. Tiền tiêu vặt tháng sau anh cũng cho em luôn. Anh cứ giữ lấy đi. Tiểu Trúc vô cùng cảm động. Trong ngôi nhà này, người tốt bụng nhất chính là anh hai và chị cả Tiểu Yến. Tình nghĩa giúp đỡ lúc khó khăn của anh hai, con bé đã ghi lòng tạc dạ. Sau này nhất định sẽ báo đáp. Thầy Triệu, em muốn theo thầy học kéo đàn nhị. Có được không ạ? Em thật sự thích đàn nhị sao? Vâng ạ, lúc thầy biểu diễn động tác đặc biệt ưu nhã. Tiếng nhạc cũng rất hay nữa. Em cũng muốn giống như thầy, kéo được những bản nhạc đi vào lòng người. Phụ huynh có biết chuyện này không? Họ có đồng ý không? Nhà có ủng hộ, Tiểu Trúc cũng không hẳn là nói dối. Dù sao thì anh hai cũng đã đưa tiền rồi. Được rồi, vậy sau này tan học em hãy ở lại thêm một tiếng. Đến văn phòng của thầy mà học. Cảm ơn thầy ạ. Em nhất định sẽ chăm chỉ học tập. Thầy ơi, học phí là bao nhiêu tiền vậy ạ? Với lại thầy có biết ở đâu bán đàn nhị không ạ? Cô cũng được ạ. Không cần học phí đâu. Dù sao thầy cũng chẳng có việc gì. Nhân tiện dạy em kéo đàn nhị luôn. Em cứ dùng tạm đàn của thầy trước đi, để thầy hỏi thăm giúp em xem ở đâu có bán. Vậy thì làm phiền thầy quá. Nhưng mà cha mẹ em có dặn, không thể để thầy dạy không công được. Nhất định phải gửi học phí ạ. Thầy Triệu cũng không thiếu chút tiền này. Thầy chỉ mong kỹ nghệ đàn nhị này có thể được truyền lại. Bây giờ người bằng lòng học không nhiều. Tiểu Trúc lại chủ động muốn học. Thầy rất sẵn lòng dạy. Tan học hôm nay em cứ qua đây đi. Không cần đóng học phí đâu. Nếu mà đưa tiền thì thầy không dạy nữa đâu đấy. Trên đời này vẫn còn nhiều người tốt thật. Chị cả, chiều nay tan học mọi người cứ về nhà trước đi. Em sẽ về muộn hơn một tiếng. Thầy Triệu đã đồng ý dạy đàn nhị cho em rồi. Thật sao? Vậy thì phải cố gắng học cho tốt nhé. Đừng phụ lòng tốt của thầy giáo. Chẳng phải cha mẹ nói học mấy thứ đó không có tác dụng gì sao? Ai trả tiền cho em thế? Sáng nay em đi tìm thầy giáo nói muốn học đàn nhị. Thầy hỏi vài câu là đồng ý luôn. Thầy nói không cần đóng học phí. Đàn nhị cũng cho dùng tạm của thầy. Sao em lại không nghe lời như vậy? Cha mẹ đều nói không có ích gì mà em còn học. Thật sự là em thích mà lại không tốn tiền. Có gì đâu mà nói chứ. Tan học về nhà cũng chỉ là chơi thôi. Học chút thứ mình thích thì đã sao? Tiểu Mai, con nói ít lại vài câu đi. Tiểu Trúc muốn học thì cứ để con bé học. Mẹ thấy cũng tốt mà. Tiểu Mai hậm hực, hừ một tiếng rồi bỏ đi. Tiểu Mai lòng tự trọng rất cao. Cái gì cũng muốn tranh hạng nhất. Sau khi tan học buổi chiều, Tiểu Trúc hớn hở đi đến văn phòng của thầy Triệu. Bắt đầu học những kiến thức cơ bản về đàn nhị. Mới bắt đầu học đàn nhị, nhất định phải nắm vững nền tảng. Luyện tập nhiều rồi sẽ dần nắm được phương pháp. Cảm ơn thầy Triệu. Em nhất định sẽ học hành chăm chỉ. Cha mẹ Tiểu Trúc biết con gái nhỏ đã bắt đầu học đàn nhị, cũng không phản đối. Nguyên nhân chính là vì không tốn tiền. Tiểu Mai mách lèo không thành, tự mình hờn dỗi. Sao em lại làm chị hai giận nữa rồi? Em có chọc chị ấy đâu. Anh đừng quản nữa. Qua vài ngày nữa là chị ấy tự hết thôi. Thật là không hiểu nổi chị em các người. Lúc thì chơi với nhau rất vui vẻ, lúc thì lại chẳng thèm nhìn mặt nhau. Người mau im miệng đi. Tôi muốn nghỉ ngơi rồi. Được, chủ nhân. Hay là tối nay chúng ta đi thám hiểm đi. Tôi chờ không nổi nữa rồi. Ngươi đúng là đồ ham tiền. Khi nào có thời gian hãy đi. Hôm nay mệt rồi. Tiểu Trúc từ khi học đàn nhị bắt đầu ở nhà luyện tập không ngừng. Tiểu Trúc, cái con danh này.
Suốt ngày cứ ý anh ý làm bà không ngủ yên được. Tiếng đàn nhị này nghe chẳng vui vẻ gì cả. Sau này không được chơi ở nhà nữa. Sau này con còn muốn trở thành nghệ sĩ biểu diễn mà. Không luyện tập thì sao mà được. Đừng có nằm mơ nữa. Đợi đến tháng 9 Kim Đản cũng đi học. Chắc chắn sẽ giỏi hơn mày. Bà nội, ý tưởng của bà hay đấy. Lần sau đừng nghĩ vậy nữa. Muốn giỏi hơn con thì cần phải có thực lực. Bà đúng là đang nằm mơ giữa ban ngày. Khi đêm khuya thanh vắng, Tiểu Trúc và hệ thống lại xuất phát. Mục tiêu hướng thẳng vào sâu trong núi. Đừng quên nhân sâm, hoàng kỳ, mấy loại dược liệu này đều thu hết. Rau dại cũng thu thêm nhiều một chút. Chủ nhân, trong núi sâu có người. Họ sống trong hang núi. Có mấy người, họ có súng không? Tổng cộng có 10 người. Được trang bị đầy đủ. Trong hang còn có lượng lớn súng ống đạn dược. Những thứ đáng giá thì không thấy đâu. Có muốn thu súng của họ đi không? Sống trong núi sâu thế này phần lớn là đặc vụ. Đừng rút dây động rừng. Trước tiên hãy đánh dấu vị trí lại. Quay về rồi báo tin này đi. Chúng ta phải đổi chỗ thôi. Mùa thu trong núi có lẽ còn có thứ tốt. Bây giờ thời cơ chưa tới. Nếu đi ra bờ biển thì sao? Ngươi có thể trực tiếp quét hải sản không? Thật là viển vông. Vậy ngươi nói xem đi đâu thì tốt? Hay là tới thành phố đi? Chúng ta chuyên cất đồ trong các ngôi nhà bỏ hoang. Dù là vật vô chủ, nếu thực sự tìm thấy kho báu, hai ta sẽ phát tài. Được thôi. Đợi khi nào có thời gian chúng ta sẽ đi. Chuyện này đã trôi qua 6 ngày kể từ khi báo cho cục công an. Tiểu Trúc dự định ban ngày sẽ đi thám thính thêm một chuyến. Chị cả, chị hai, em đến nhà giáo viên học đàn. Buổi trưa em không về đâu. Biết rồi. Học cái đàn nhị rách nát đó có gì mà khoe khoang chứ. Chỉ có mày mới coi cái đồ cổ lỗ sĩ đó như báu vật. Tiểu Trúc chào hỏi gia đình xong, liền cùng hệ thống ngồi lên phi thuyền tàng hình, bay về phía sau trong núi lớn. Một đội ngũ đang giao chiến với những kẻ lạ mặt. Cả hai bên đều dùng súng để tác chiến. Có thương vong gì không? Trong hang động đã có 4 người chết. Phía bên kia chắc là quân nhân. 2 người bị thương ở tay. Bây giờ phải làm sao? Trước tiên hãy thu hồi vũ khí trong hang động đã, để chúng không còn đạn dự phòng. Có thể quét để lấy đi súng trên tay chúng không? Súng trên tay thì không quét đi được, nhưng đạn dược và lựu đạn trên người thì có thể thu lấy. Hỏa lực không bằng 6 người trong hang động. Rất nhanh sau đó đạn dược đã cạn kiệt. Sau khi bị thương ở các mức độ khác nhau, họ đã bị bắt. Ngay sau đó, 2 người đi tới một ngôi chùa ở ngoại ô thành kinh đô. Cái hòm mà chủ nhân nói ở đâu? Ở đây có an toàn không? Đã cho phi thuyền bay quanh ngôi chùa bao nhiêu vòng rồi? Quét qua không dưới 20 lần rồi. Có thể có nguy hiểm gì chứ? Gan của chủ nhân cũng nhỏ quá rồi đấy. Hệ thống thì biết cái gì chứ? Đây là hiện thực, chứ không phải trò chơi. Không có đạo cụ hồi sinh đâu. Mạng nhỏ của tôi quý giá lắm đấy. Được rồi, bắt đầu làm việc thôi. Ở độ sâu 1 mét dưới đống gỗ bên trái kia, có thể đào được một cái hòm. Đây không phải là hũ cho cốt đấy chứ? Nếu thật sự là đào mộ người ta thì thất đức lắm. Yên tâm đi, chắc chắn không phải cho cốt đâu. Đã nói rồi đấy nhé. Không được quát mấy thứ kỳ kỳ quái quái đâu đó. Để chúng vào kho chứa thì đáng sợ lắm. Chưa đầy 10 phút sau, Tiểu Trúc đã đào được một chiếc hòm nhỏ từ dưới đất. Quay trở lại phi thuyền, bay đến một nơi cách ngôi chùa 1 cây số rồi mới dừng lại. Có cần phải cẩn thận đến mức này không? Chỗ này căn bản không có ai tới đâu. Cần tắc vô ấy nấy. Thứ này được cố ý chôn ở đây. Biết đâu một ngày nào đó sẽ có người đến lấy thì sao? Chủ nhân, đây hình như là thiên thạch ngoài hành tinh. Có tác dụng gì không? Năng lượng này có thể bổ sung năng lượng cho em. Con có thể mở thêm cửa hàng nhà kiến. Ngươi nói rõ hơn cho ta nghe xem nào. Trong thương thành hệ thống mà chúng ta mở ra, các cửa hàng bán đồ ở đó đều do người chơi ở các thời không khác nhau mở ra. Họ treo hàng hóa của mình lên để bán. Hệ thống sẽ đánh giá tổng hợp vật giá ở các thời không khác nhau. Để định giá, ý của ngươi là ta có được hòn đá này thì cũng có thể mở tiệm bán đồ rồi sao? Em vừa nhìn thấy hòn đá là kích hoạt đoạn giới thiệu này luôn. Trước đó em cũng không biết phải thao tác thế nào.
Chủ nhân dùng tay cầm hòn đá lên. Hệ thống sẽ tự động hoàn tất thao tác. Hòn đá này không có phóng xạ chứ? Cầm nó có gây hại cho cơ thể không? Dũng cảm lên nào, không có phóng xạ đâu. Yên tâm đi, cái hệ thống như ngươi thì biết cái gì chứ? Ta vẫn còn là một đứa trẻ. Tổng phải xác nhận xem có ảnh hưởng đến sự phát triển không. Tiểu Trúc hạ quyết tâm. Chụp lấy hòn đá. Cổ nhiên thương thành hệ thống hiện ra. Xin hỏi có muốn mở cửa hàng nhà kiến không? Có, hãy đặt tên cho cửa hàng, ta muốn báo thù. Chúc mừng cửa hàng ta muốn báo thù chính thức khai trương. Tổng cộng có 5 ông trưng bày, có thể đặt sản phẩm cần bán vào. Số lượng sản phẩm cùng loại không giới hạn. Giá sản phẩm niêm yết sẽ do hệ thống tự động quyết định. Thế này là thành công rồi sao? Chúc mừng chủ nhân, cuối cùng cũng có cửa hàng của riêng mình rồi.